Cha mẹ đừng bỏ rơi chúng con. Mẹ ơi. Ừ. Anh ơi, tại sao mẹ lại nằm dưới đất phun nước thế kia? Bà ấy nhảy sông nghĩ quẩn nhưng không hẹo được đâu anh. Mẹ sắp ra đi rồi à? Nhị bảo không hiểu nghĩa của từ ra đi. Nhưng cậu bé biết người trong làng sau khi mất thì sẽ có bà đồng đến nhảy đại thần để siêu độ. Hai cái chân ngắn tún chạy nhanh thoăn thoắt, bắt đầu chạy quanh mẹ để nhảy đại thần. Thôi được rồi, cứ nhảy tiếp là cô ta hẹo thật đấy. Ha ha. Nói đoạn cậu bé dùng hai tay dồn lực, ấn thật mạnh xuống bụng của Khương Mộ Bạch. Cậu từng thấy người ta cứu người đuối nước nên biết rõ động tác này. Hai cái mầm nhỏ loài người là một tiểu ngư tinh đã tu luyện hàng trăm năm, chỉ mới ngủ một giấc mà đã bị dạt lên bờ. Đã vậy còn bị hai cái mầm nhỏ này vây xem. Ta thấy tình huống này có chút hoang mang. Nguồn sống của ta ơi, ta đến đây. Mẹ ơi, mẹ đừng nghĩ quẩn nữa. Đừng cản ta muốn uống nước. Đã là cá thì dù có bản lĩnh đến đâu cũng không thể rời xa nước được. Theo một đoạn ký ức lạ lẫm tràn vào đại não, ta mới bàng hoàng nhìn xuống chân mình. Cái gì thế này? Những chiếc vảy cá vàng lấp lánh của ta đâu? Cả cái đôi cá vô cùng tôn quý của ta nữa. Mất rồi, chẳng còn gì nữa. Khương Mộ Bạch vốn là đại mỹ nhân nổi tiếng trong vùng. Trong một lần đi chợ phiên đã lỡ đánh mất đời con gái. Vì chưa chồng mà chửa, nên sau khi sinh đôi đã bị đuổi khỏi nhà họ Khương. Ba mẹ con phải chịu bao tủi nhục. Nhưng dù nguyên thân có thảm hại thế này, thì 2 ngày trước vẫn đem lòng yêu một trí thức, một thầy giáo tiểu học. Nho nhã như vậy sao có thể để mắt tới cô? Chính vì thế, không những từ chối mà còn mỉa mai cô là đồ giày rách. Chịu nhiều đả kích liên tiếp, nguyên thân mới nghĩ quẩn nhảy sông như vậy. Chậc chậc, đúng là hai đứa nhỏ tội nghiệp gầy trơ xương. Nhưng chuyện này thì liên quan gì đến tiểu ngư tinh ta chứ? Anh, mau buông mẹ ra. Ta muốn uống nước, sắp khát khô cả người rồi. Thật đấy à? Thật hơn cả chân trâu luôn. Dĩ nhiên là giả rồi, giờ ta phải nhảy sông đây, để trở lại làm tiểu ngư tinh tung hoành thủy tộc. Anh ha ha ha, ý nghĩ này vừa mới nảy ra, trời quang bỗng giáng xuống một đạo thiên lôi. Mặt nước bị đánh dậy sóng nghìn lốc, trời đất ơi. Ngay lúc này, từ xa bỗng vang lên tiếng gọi oang oang. Mộ Bạch, là cô phải không? Tiểu ngư tinh đột nhiên ngoái nhìn lại, một bóng dáng đang chạy lại mỗi lúc một gần, lao tới nắm chặt lấy cánh tay cô. Cuối cùng cũng tóm được mày rồi. Nhận tiền công nhà tôi mà chưa làm xong việc đã định chạy hả? Mày cũng không đi hỏi xem Vương đại thẩm ta đây là người thế nào, mà để cho mày lừa được tiền chắc. Nói rồi bà ta lôi Khương Mộ Bạch chạy về làng. Tiểu ngư tinh không thể phản bác. Cô thực sự có đoạn ký ức này. Nguyên thân trước khi nhảy sông để làm một con ma no bụng, còn ứng tuyển làm công ngắn hạn cho nhà họ Vương, năn nỉ hết lời để lấy trước được một nửa tiền công. Tiền thì cô ta ăn uống no nê rồi đi nhảy sông rồi. Giờ thì đến lượt tiểu ngư tinh trọng sinh trả nợ. Trong lòng tiểu ngư tinh khổ quá, cũng may là hai đứa con trai hờ cũng đi theo giúp một tay. Vật lộn hơn nửa buổi mới làm xong việc. Không phải bà nói mày đâu, mày cũng nên chăm chỉ lên một chút, cứ lười biếng thế này mãi, hai đứa trẻ đi theo mày sớm muộn gì cũng bị hẹo. Vì đói thôi. Nói xong bà ta giầm một tiếng đóng cửa. Không phải con tôi là cá. Là con cá đã sống 800 năm mà chưa từng sinh trứng bao giờ đấy. Ha ha ha. Chỗ này đưa hết cho các con, chúng ta từ đây biệt ly. Nhưng cô vừa mới đi, một đạo thiên lôi đã đánh thẳng vào người khiến cô ngất xỉu. Trời quang mây tạnh thế này sao lại có sấm sét nhỉ? Là tuyến nhân của, sao ta lại có nhân của với con người chứ? Bà đã bảo rồi mà, người đang làm trời đang nhìn. Mày đối xử tệ với hai đứa nhỏ này, đến cả ông trời cũng ngửa mắt mà đánh mày đấy. Vương đại thẩm giờ một tiếng lại đóng chặt cửa lại. Khương Mộ Bạch, mày tích đức chút đi. Không nuôi con là bị thiên lôi xử lý đấy. Mẹ ơi con đói. Các tiểu tổ tông, ta cũng đói mà.
Cứ ngỡ Khương Mộ Bạch định nấu cơm cho chúng ăn. 4 cái chân ngắn tẻn, chạy như gắn phong hỏa luân để về nhà. Khương Mộ Bạch cứ thế bị hai đứa trẻ kéo đi, run rẩy trở về nhà chờ đợi. Thấy cái chuồng bò rách nát dựng bằng gỗ trước mặt thì hắn bị sự bẩn thỉu tồi tàn này làm cho choáng váng, phát hiện trong phòng bừa bộn tới mức không có chỗ đặt đôi chân, quý giá nên hắn lại lẳng lặng lui ra ngoài. Thực ra có rất nhiều cách để kết thúc nhân quả. Ta cũng không nhất thiết phải giúp đối phương. Nuôi con đúng không nào ha ha. Thôi thì làm cá tốt cho chót, giúp nuôi một thời gian là được rồi. Mẹ ơi, có phải mẹ lại định bỏ rơi chúng con không? Vậy là con lại được nhảy đại thần cho mẹ rồi sao? Nhảy cái gì mà nhảy? Con không muốn mẹ nữa sao? Khương Mộ Bạch sợ Thiên Lôi ghé thăm nên xoa đầu nó. Không đi nữa, các con đáng yêu thế này. Mẹ sao nỡ bỏ các con được? Đại Bảo ngoài mặt thì còn khá bình tĩnh, nhưng Nhị Bảo thì cười tươi như hoa. Nó là kiểu dù bị đánh 10 trận, chỉ cần một trận được cho miếng kẹo là lại quấn quýt gọi mẹ ngay. Nhìn xem, lại bắt đầu rồi. Mẹ ơi, Nhị Bảo khát quá, muốn uống nước. Tiểu Ngư Tinh chưa từng nuôi con, lại bắt đầu lục tìm nước cho chúng uống. Anh ơi, mẹ vừa rồi không đánh Nhị Bảo. Vui mừng cái gì? Không bao lâu nữa người đàn bà này sẽ lộ nguyên hình. Lúc đó xem bà ta có xử lý em không. Đêm khuya thanh vắng, một bóng người lén lút tới bờ sông. Chần chừ hồi lâu trên bờ, thấy không bị Thiên Lôi xử lý, người đó liền nhảy xuống. Quay trở lại với nước, Tiểu Ngư Tinh mới cảm nhận được thế nào là sống. Xem ra lo lắng trước đó là dư thừa rồi. Mấy vụ Thiên Lôi đó chắc là trùng hợp thôi. Biết vậy ban ngày ta đã ra sông chơi rồi. Đang lúc cô vui vẻ, không hề chú ý tới bầu trời, một tia sét rực sáng xé toạc màn đêm. Ngay sau đó, Thiên Lôi đánh thẳng xuống chỗ cô đang đứng. Trong vài giây cuối cùng, cô thoát thân nhờ bản năng. Sau một hồi vật lộn, Tiểu Ngư Tinh nằm bẹp trên mặt nước, xung quanh là đám cá bị Thiên Lôi làm cho bay màu. Nguy quá, suýt chút là thành cá nướng rồi. Đừng đánh nữa, ta nuôi là được chứ gì. Nhất định phải nuôi hai đứa nhỏ trắng trẻo mập mạp. Ngày hôm sau khi hai đứa trẻ tỉnh dậy lại phát hiện chuồng bò bên trong đã thay đổi diện mạo. Căn phòng được dọn dẹp mới tinh. Mẹ đâu rồi? Bên ngoài Khương Mộ Bạch đang ngồi xổm, dùng gậy lớn xử lý một con cá to hơi cháy vàng. Cùng một gốc sinh ra, sao nỡ hại nhau chi. Cô mặt không đỏ tim không đập đem đồng, loại ra mổ bụng xẻ thịt. Sao lại thức dậy sớm thế này? Nhị Bảo lau lau nước miếng đang chảy ra, mắt dán chặt vào con cá lớn hầu như không rời mắt nổi. Mẹ ơi, đây là gì vậy à? À, bữa sáng hôm nay của nhà mình là cá lớn luộc. Nhị Bảo cũng được ăn sao? Tất nhiên rồi. Ha ha, Đại Bảo ơi, mẹ sắp nấu cá cho chúng mình ăn nè. Căn phòng bên trong là mẹ dọn dẹp sao? Chẳng lẽ bà ấy thật sự thay tính đổi nét rồi? Là ta dùng một con cá để thuê người dọn đấy. Mấy việc nặng nhọc này, Tiểu Ngư Tinh như cô sẽ không bao giờ tự tay làm. Cô dùng cá đổi được không ít đồ đạc đâu, còn học được cách hầm canh nữa. Quả nhiên, đúng là phong cách của cô. Nhưng rốt cuộc cô đã bắt được bao nhiêu cá vậy? Có cần con giúp không? Chẳng phải chỉ là canh cá luộc sao? Không cần giúp đâu, đi dẫn em trai con ra đằng kia chơi đi. Đại Bảo thấy cô kiên quyết cũng không khuyên nữa. Bày một chiếc ghế nhỏ ngồi ngoài sân bắt đầu phân loại cỏ cho lợn. Đây là phần còn sót lại từ trước. Tích trữ nhiều có thể đổi được bánh bao ngô. Khi trời dần sáng rõ, người đi bộ trên lối một ngày một đông. Người trong làng muối ai cũng thính, nhất là vào thời đại chẳng có mấy thịt để ăn này. Có kẻ tò mò lần theo, mùi tanh tìm đến. Cô vốn là Tiểu Ngư Tinh tu tiên vượt kiếp. Sau một sự cố tình cờ, cô trở thành mẹ của hai đứa nhỏ loài người. Mỗi khi cô định bỏ mặc lũ trẻ để chạy trốn, thì Thiên Lôi sẽ đánh xuống khiến cô cháy xém bên ngoài. Ngay khi cô quyết định nấu cá nuôi con, ngờ đâu nhà lại bị dân làng bao vây. Chà, con cá lớn thế này phải ăn được mấy bữa đấy nhỉ? Dù hấp hay kho thì cũng thơm phức luôn. Những người nhìn thấy đều không hẹn mà cùng nhau nuốt nước miếng. Khương Mộ Bạch này ngày thường ngay cả khoai lang khoai tây, lương thực thô còn chẳng có mà ăn. Sao dạo này lại có cá lớn để ăn nhỉ? Mẹ, con cũng muốn ăn cá thơm phức.
Mộ Bạch à, cái này ở đâu ra thế? Triệu Tiểu Tuệ. Là con dâu nơi khác đến nên không giống. Người trong làng luôn có nhiều định kiến với Khương Mộ Bạch. Ngày thường tình cờ gặp cũng nói được vài câu. Vớt ở con sông phía trước thôi. Tôi nói này cô Khương, nếu không muốn nói thì cứ nói thẳng ra. Việc gì phải lừa người chứ? Con sông đó ai mà chẳng biết ngoài cỏ dại bùn đất. Thì chẳng có gì, cô bảo bắt được cá lớn ở đó á. Hừ, vừa lăng nhăng lại còn là kẻ dối trá. Cũng may là thời đại này văn minh rồi, không là đã sớm cho cô vào lồng heo rồi. Người ta bảo gần núi ăn núi, gần nước ăn nước. Nhưng con sông làng mình quái đản lắm. Bao nhiêu năm nay chưa từng thấy ai vớt được cá lớn từ dưới đó lên cả. Tôi thấy con nhỏ này 8 phần là bốc phét. Mẹ, con cũng muốn ăn cá thơm phức. Đừng có gào nữa, ai biết con cá này có sạch sẽ không? Biết đâu là trộm tiền nhà ai rồi lên trấn mua đấy. Nhà mình là nhà gia giáo, ăn loại cá bất chính này là thối tâm thối phổi đấy. Nói gì cơ? Khương Mộ Bạch đặt mạnh con dao phay xuống. Lưỡi dao luồn sâu vào một nửa, cắm chặt vào trong thớt. Mọi người giật mình, đông loạt lùi lại một bước. Xấu tính thì thôi đi, không lẽ còn bị điên rồi à? Sao hả? Tôi nói sai chỗ nào à? Cô đúng là cái hạng phụ nữ vừa độc vừa ác. Mẹ đừng nói nữa mà. Kéo cái gì mà kéo? Mẹ bảo con sau này cũng tránh xa nó ra. Cái thói không đoan chính này lây được đấy. Đừng để ngày nào đó bị nó làm hư danh tiếng, liên lụy đến nhà họ Triệu chúng ta. Chữ nhà vừa dứt lời, bà ta đã xoay 360 độ trên không trung, rồi bị ai đó túm chặt cổ áo sau. Chưa kịp hét lên một tiếng kinh hãi, bàn tay túm cổ áo bỗng bung ra. Bà ta ngã chồng vó lên trời. Ái cha, cái con nhỏ xấu xa này. Nghe nói con người già rồi xương cốt giòn lắm. Thế nên tôi đây tâm địa lương thiện mới làm đệm đỡ cho bà đấy. Nhưng nếu cái miệng này còn phun ra lời dơ bẩn thì đừng trách tôi thật sự để bà nếm mùi cảm giác xương cốt toàn thân tàn nát nhé. Cô nói xong cũng chẳng thèm đợi người khác phản ứng, mà thong thả đi về phía bờ sông. Chẳng phải là bắt cá thôi sao? Có gì mà phải bàn ra tán vào. Cứ bắt lại lần nữa xem là được chứ gì. Người tụ tập bên bờ sông ngày một đông. Tiểu Ngư Tinh đẩy mấy đứa nhỏ ra sau, rồi lao thẳng xuống lòng sông. Bóng dáng mảnh mai của cô ngay lập tức bị nước nhấn chìm. Chúng ta không phải là đã ép người ta đăng xuất đấy chứ? Mẹ ơi, mẹ đừng bỏ tụi con mà. Hu hu, mẹ mau quay lại đi. Mẹ ơi, mẹ mau về đi. Nhị bảo không thể thiếu mẹ được. Tất cả mọi người đều im bặt như thể bị ai đó điểm huyệt câm. Đứng lặng bên bờ, chỉ còn tiếng khóc xé lòng của hai đứa trẻ. Thời gian dần trôi, Triệu Tiểu Tuệ dường như nhìn thấy dưới sông thấp thoáng một bóng người xanh lá nhô lên, chưa kịp để chị ấy gọi thành tiếng. Khương Mộ Bạch đã nhẹ nhàng lên bờ. Mẹ ơi, mẹ không sao thì tốt quá rồi. Con cứ tưởng con sông lớn định ăn thịt mẹ luôn rồi chứ. Được rồi, bán đi đổi kẹo cho các con ăn. Hai nhóc tìm mỗi đứa ôm lấy một con cá to bự, lần lượt bước ra khỏi đám đông. Chúng ta cũng ăn không hết, hay là nhân lúc chúng chưa đăng xuất, mình mang ra thị trấn bán đi. Khương Mộ Bạch dùng một con cá nhờ hàng xóm trông hộ con cái xong, liền đeo cái đuôi cá vội vã ra thị trấn. Mấy con này đều bán hết sao? Bao nhiêu một cân? Vâng, bán hết ạ. Anh Thợ có muốn mua chút không? Bán nguyên con hay cắt ra đều được ạ. 1 đồng tư một cân. Anh muốn lấy bao nhiêu? Người đàn ông lại nhân cơ hội cùng Khương Mộ Bạch nói thêm vài câu, lúc này mới chọn một con cá kích cỡ vừa ý. Anh ta cầm con cá lên ước lượng trên tay. 5 cân 4 lạng, bớt số lẻ cho anh, lấy 7 đồng thôi. Cân cá bằng tay không? Thao tác cực gò này khiến anh ta sững sờ. Hay là để tôi đi mượn cái cân giúp cô nhé? Yên tâm đi, tay tôi chuẩn lắm. Mấy con cá nhỏ này thôi mà, ta chỉ cần nhìn một cái là biết nặng bao nhiêu rồi. Nhưng nhìn vẻ mặt đối phương có vẻ không tin mình lắm. Thôi được rồi, vậy thì đi mượn cái cân vậy. Chiêu này khiến mọi người lóa mắt, chỉ trong chốc lát quầy hàng của cô đã có không ít người vây quanh. 3 cân 2 lạng, 4 cân 7 lạng, 2 cân 1 lạng, 5 cân 8 lạng. Người mua cá ngày càng đông. Có người là để xem cái tai, ước lượng cá bằng tay không của cô. Thậm chí có 7-8 người túm lại để chia nhau một con cá. Chuyến này tổng cộng kiếm được 128 đồng 8 hao. Tiểu Ngư Tinh lúc này mới hớn hở thu dọn giỏ không, quay đầu bước vào tiệm hạt rẻ bên cạnh. Này cháu gái, cháu đi một mình à? Khương Mộ Bạch bị lời của bà ấy cắt đứt, suy nghĩ. Cô nhìn đối phương cười ngọt ngào. Đúng vậy ạ. Thẩm à, hạt rẻ rang này ngon thật đấy. Vậy mấy ngày này cháu tuyệt đối đừng đi ra ngoài một mình nhé.
Cháu nhìn mấy tên con đồ bên cạnh cứ nhìn chằm chằm cháu kia. Mộ Bạch nhìn theo ám hiệu của bà ấy liếc sang bên cạnh quả nhiên có mấy tên trông lưu manh đang chỉ trỏ về phía cô. Nhớ lời thầm, mấy ngày tới phải hết sức cẩn thận. Đám người đó không dễ chọc vào đâu. Đại thẩm nói xong liền bận rộn chào khách khác. Anh chàng kia vừa quay đầu, định nói vài câu với người ở ghế sau thì nhìn thấy Khương Mộ Bạch đang ngồi trước tiệm hạt rẻ. Tức thì mắt nhìn không rời được luôn. Ngẩn người gì thế? Đói rồi sao không đi ăn đi? Anh Thần, mau nhìn người phụ nữ bóc hạt rẻ đằng kia. Trông xinh đẹp thật đấy, không ngờ ở cái huyện nhỏ này lại có một mỹ nhân như vậy. Nếu không đói thì lái xe về thành phố luôn đi. Đừng mà anh Thần, em đi ăn ngay đây. Một lát sau, Lộ Bắc thần như có thần giáo cách cảm, quay đầu nhìn ra cửa sổ, thấy Tiểu Ngư Tinh xách 2 túi hạt rẻ tung tẩy rời khỏi cửa hàng. Anh Thần, anh không thấy nàng Tây thì hạt rẻ đó đâu. Đẹp dã man luôn. Quan trọng là khí chất. Em ở kinh thành bao lâu nay cũng chưa từng thấy ai đẹp như vậy. Lộ Bắc Thần không nói gì, trong đầu lại hiện lên bóng lưng xinh đẹp ấy. Khi cô về đến thôn thì trời đã tối mịt. Lúc người đánh xe giúp cô dỡ hàng, vô tình bị một bà tám trong thôn nhìn thấy. Thế là ngay lập tức cả thôn đều đã biết Khương Mộ Bạch bán lươn kiếm được bộn tiền. Ông nó ơi, con danh đó giờ phát lên rồi. Hay là chúng ta gọi nó về đi. Người nói là Khương Lão Thái. Năm đó người đòi đuổi Khương Mộ Bạch đi cũng chính là bà ta. Khương Lão Đầu không đáp lời mà gọi con trai cả của mình đến. Con sang nhà em gái con xem sao, xem nó có chỗ nào cần giúp đỡ không, rồi do hỏi xem nó có muốn về không. Cha, con đi thăm em gái ngay đây. Được Khương Lão Đầu gật đầu đồng ý. Hắn liền xách một túi lạc chạy tới nhà. Khương Mộ Bạch, nhị bảo, còn nhớ bác không? Trước đây các cháu sang chơi bác còn bế cháu đấy. Mẹ cháu đâu? Nhị bảo không thèm lờ hắn đi. Hắn bèn mặt dày tự mình bước vào cửa. Từ trong ra ngoài dọn dẹp thật là sạch sẽ. Xem ra giờ em thất chăm chỉ rồi. Nhưng mà anh thấy mảnh vườn sau nhà rộng thế này, trồng thêm ít rau không phải tốt hơn sao? Mẹ nói trồng rau mệt lắm. Nhị bảo không muốn mẹ vất vả. Chúng con không trồng rau đâu. Nhà nông mà không trồng rau, thế thì ăn uống kiểu gì? Không lẽ cái gì cũng đi mua, lãng phí tiền bạc quá. Có mấy đồng tiền lẻ đó thà đưa cho cha mẹ, để cha mẹ quản lý cho. Không đợi bao lâu, bữa trưa của Khương Mộ Bạch đã xong. Đến khi cơm canh được bưng ra, Khương đại ca trố mắt nhìn. Mì luộc, cá luộc, rau luộc, đúng là cái gì cũng đem luộc. Đám người nhà họ Khương này giả điếc. Bấy lâu nay rồi, sao hôm nay lại rảnh rỗi cử người qua đây vậy? Tôi đang sống rất tốt, anh đến có việc gì không? Em gái đừng khách sáo vậy, mọi người đều rất nhớ em. Anh đến là để đón em về nhà chơi. Không cần thiết đâu, về nói với hai người già. Tôi đã bị bọn họ đuổi ra khỏi nhà rồi, lại còn là tay trắng ra đi. Đời này tôi sẽ không quay về đâu. Khương đại ca nghe xong liền không cam tâm. Hắn bắt đầu dùng cả tình cảm lẫn lý lẽ để thuyết phục, khổ tâm khuyên bảo suốt cả buổi trời. Cuối cùng vẫn bị Khương Mộ Bạch đuổi thẳng cổ ra ngoài. Đợi khi hắn về nhà kể lại mọi chuyện đã xảy ra, nhà họ Khương lại bắt đầu một âm mưu mới. Ta vốn là một tiểu ngư tinh đang tu hành vượt kiếp. Sau một sự cố tình cờ, ta đã trở thành mẹ của 2 nhóc con loài người. Mỗi khi ta muốn bỏ mặc lũ trẻ để bỏ trốn, luôn bị thiên lôi giáng xuống đánh cho đen thui như mực. Thế là ta đành thỏa hiệp, quyết định sẽ nuôi dạy lũ trẻ này thành người. Nhưng ta không hề biết rằng đã có kẻ đang âm thầm tình kề với ta. Lão nhị à, thân muội là người trọng tình cũ, chúng ta cứ khuyên bảo tử tế là được, chứ nửa đêm đi cậy cửa nhà người ta nói ra chắc thiên hạ cười cho rụng răng. Đã đến đây rồi, hay là chúng ta xem thử nhà thất muội có đồ gì tốt không? Mẹ mấy ngày nay cứ thèm mấy cái bánh bao trắng trẻo. Chúng ta mang ít bột mì trắng về, cũng coi như thất muội làm tròn đạo hiếu rồi. Hai người còn lại đều thừa hiểu, chẳng qua là lão nhị tự mình thèm ăn thôi. Nếu cửa đã mở rồi thì không thể đi tay không về được đúng không? Thế là 3 người bọn họ đều lèn vào trong. Bỗng nhiên, lão nhị thấy dưới đất có vật gì đó vàng óng ánh. Hắn cầm lên xem, lập tức trợn tròn mắt. Sao trên đất lại có một lá vàng thế này? Ơ kìa, cái thứ vàng vàng kia là gì vậy? 3 người cùng nhau tiến tới, thấy nằm trên đất hóa ra là một thỏi tiểu hoàng ngư. Chắc trong sân này không chỉ có một thỏi đâu. Chúng ta tìm thêm xem sao. Nói xong hắn liền cầm lấy cái cuốc bên tường, bắt đầu đào bới đất đai lạch cạch. Tiếng động ầm ĩ làm nhị bảo tỉnh giấc. Mẹ ơi, tiếng gì thế à? Cậu bé phát hiện mẹ mình đang ghé sát cửa sổ xem một cách thích thú. Nhị bảo cũng vội vàng ghé sát vào xem.
Sao mấy ông cậu này lại giúp chúng ta? Cúc đất giữa đen thế ạ? Lại còn vừa cuốc, vừa nhặt mấy cái lá mục, với sỏi vụn dưới đất làm gì thế? Không phải bác cả muốn chúng ta trồng rau sao? Họ đang giúp chúng ta xới đất. Ngày mai là có thể gieo hạt trồng rau rồi. Sức lao động miễn phí. Tự tìm đến cửa thế này, không dùng thì phí. Ồ, các cậu đúng là người tốt thật đấy. Nhị Bảo dụi dụi mắt. Nhưng người ngủ thiếp đi trên vai Khương Mộ Bạch. Khương Mộ Bạch tiện tay đặt cậu bé nằm xuống giường bên cạnh. Định dùng nốt chút linh lực ít ỏi để đám người này làm việc hăng hái hơn. Nhưng phát hiện mình không những không còn sức, mà ngay cả ảnh lúc này cũng chẳng duy trì nổi nữa. Đại ca, số vàng này sao tự dưng biến thành đá vụn lá mục hết rồi? Châu báu trên tay em sao lại biến thành đá cuội thế này? Nghe vậy, Tiểu Ngư Tinh mới thong dong ra mở cửa. Mấy anh trai, sao lại đến đây thế này? Cô liếc nhìn cánh cửa nhỏ đang khép hờ. Tôi nhớ trước khi ngủ là mình đã đóng cửa kỹ rồi mà. Đại ca đỏ mặt, cảm thấy làm ra chuyện này đúng là có chút mất mặt. Thân muội à, bọn anh qua đây cũng chỉ là muốn ngồi chơi với em một chút thôi. Đại ca nói nhảm nhiều thế làm gì? Mau bảo nó đưa hết cá với bột mì, lương thực ra đây. Bao nhiêu năm qua chẳng biếu xén gì cho cha mẹ, giờ đã có lương thực rồi thì cũng nên tận hiếu đi. Khương đại ca cũng không muốn làm căng, nhưng cứ nghĩ đến đống bảo bối vừa nhặt được giờ lại biến sạch thành đá vụn. Tiếc đến đất từng khúc ruột nên cũng chẳng còn tâm trạng đâu mà giảng hòa nữa. Ba anh em tao mang tới bao nhiêu là bảo bối quý giá, tiếc là đến chỗ mày lại thành ra thế này. Chắc chắn là cái nhà này quá ám quẻ. Bất kể dùng cách gì mày cũng phải bồi thường cho bọn tao, nếu không tao sẽ giải mày lên cục thúc thúc. Đúng là coi ta là kẻ dễ bị bắt nạt mà. Ngươi cũng thành cái bao cát để chút giận rồi. Cái cớ rách nát thế này mà cũng tìm ra được. Hắn chẳng nói chẳng rằng, nhặt ngay cái đòn gánh bên cạnh, rồi quất thẳng một gậy vào người Khương nhị ca. Khương kiếm sinh, ông nói đi, không sợ liều lưỡi à? Bảo nhà tôi có gì đó quái đản. Tôi thấy ông mới là người quái đản nhất đấy. Nếu ông còn nói thế nữa, tôi sẽ đi tố cáo ông tội tuyên truyền mê tín dị đoan, để xem lúc đó là ông vào đại lao hay là tôi vào đại lao. Khương Mộ Bạch, mày có ăn vạ hay lăn lộn thì cũng phải trả đồ lại. Bọn tao bị mất bảo vật ở chỗ mày, mày bắt buộc phải trả lại. Động tĩnh ở đây quả nhiên thu hút không ít dân làng kéo đến. Mọi người bị đánh thức nên trên mặt ai nấy đều lộ vẻ khó chịu. Khương nhị ca, anh cứ gào lên là mất đồ. Nói xem rốt cuộc là mất cái gì? Đúng thế, nửa đêm nửa hôm chạy đến đây tìm đồ, lại còn đào bới nhà em gái mình đầy hố, chỗ lồi chỗ lõm thế kia, nói ra chẳng ai tin nổi đâu. Đám đông khoanh tay trước ngực, bắt đầu bàn tán xôn xao. Cái chuồng bò này vốn là nơi tổ tiên nhà chúng tôi từng sinh sống. Ở đây có để lại vài món bảo bối, cũng chẳng có gì lạ cả. Ai mà không biết nhà họ Khương. Các người vốn là dân bần nông, một kẻ nghèo rất mồng tơi thì để lại được bảo bối gì chứ? Nhìn là biết định qua đây ăn vạ rồi. Nhị ca lại ăn không nói có rồi. Nếu chỗ em mà có bảo bối thì sao mẹ con em lại phải sống khổ cực thế này? Hai đứa nhỏ nhà em mấy ngày trước còn đói đến mức phải đi xin ăn. Sao lúc đó không thấy các anh qua tìm bảo bối? Các người đuổi em ra khỏi nhà họ Khương vẫn chưa đủ sao? Giờ còn muốn dồn vào đường cùng à? Khương Mộ Bạch vừa nói vừa ôm mặt, bắt đầu thút thít khóc lóc. Nghĩ lại mấy ngày qua, Khương Mộ Bạch đã bắt không ít cá, đổi được bao nhiêu đồ. Xem ra người nhà họ Khương đến đây là vì đống đồ ăn này rồi. Ánh mắt của dân làng dần trở nên giễu cợt và khinh bỉ. Lời nói ra cũng khó nghe thêm vài phần. Khương đại ca thấy tình hình không ổn, liền kéo đám anh em của mình chạy đi một cách đầy nhục nhã. Về đến phòng liền thấy hai nhóc con hỏng hớt. Mấy giờ rồi mà các con chưa ngủ hả? Ngoài kia ồn ào thế sao mà ngủ được ạ? Chuyện hôm nay là để dạy chúng ta phải biết cách giả vờ yếu thế, phải học được cách mượn lực đánh người. Đây chính là chiêu mà cô đã học được từ lúc mới lên bờ mấy trăm năm trước. Chỉ là không ngờ qua trăm năm rồi vẫn còn hữu dụng. Sang ngày hôm sau, Khương Mộ Bạch bán xong hàng liền tìm Triệu Tiểu Tuệ, học cách gieo trồng cây cối. Vừa về đến nhà đã thấy Tiền đại nương đứng trong sân. Tiền đại nương tìm con có việc gì sao? Mộ Bạch à, nghe nói cô dạo này hay lên phố bán cá. Ông nhà bà gần đây cũng bắt được ít cá, nhưng cá nhỏ khó bán, trời lại nóng khó bảo quản. Để vài hôm là bốc mùi hỏng hết, nên mọi người đành làm cá khô. Tiền đại nương lần này qua đây là muốn hỏi xem cô có thu mua cá khô không. Nếu có thể thu mua số cá này thì bọn họ sẽ không cần phí công sức bấy lâu nay nữa. Cá khô thì con có thể thu một ít, nhưng trên phố không được giá, một cân chỉ vài hào. Nếu đại nương không chê ít thì con sẽ thu giá 4 hào. Bà thấy sao? Hai người lập tức chốt mua bán. Tiền đại nương về lấy cá khô, sẵn tiện thông báo cho người khác. Lúc Triệu Tiểu Tuệ bước vào trong sân, suýt bị cái sọt làm vấp ngã. Chỗ này bán hết được không?
Không sao, bấy nhiêu hàng cũng không nhiều. Tiểu Tuệ qua đây làm gì thế? Ha ha ha. Mộ Bạch có biết chỗ nào thu tem phiếu xe đạp không? Đây là tem anh cả làm trên nhà máy cho tôi. Nhưng có biết điều kiện nhà tôi rồi đấy. Cái xe đạp tầm 200 tệ. Có làm thêm nửa đời người nữa. Mẹ chồng tôi cũng chẳng đời nào mua cho đâu. Nên tôi mới nghĩ, hay là bán đi kiếm ít tiền tiêu vặt. Xe đạp cho bản thân mình. Mỗi lần lên phố đều cần có xe đạp. Nếu có một chiếc xe đạp thì thật tiết kiệm thời gian. Ha ha ha. Tiểu Tuệ, tấm phiếu này cô muốn bán bao nhiêu tiền? Nếu Mộ Bạch có thể giúp tôi tìm được người mua, xem có thể thương lượng giá lên 10 đồng không? Tôi cũng không giấu cô, tấm phiếu xe đạp này của cô đúng là đã giúp tôi giải quyết nỗi lo trước mắt. Nếu cô đã định bán 10 đồng, vậy hay là bán cho tôi đi. Tôi trả cô 11 đồng thấy sao? Không không không. Chỗ người quen mua phiếu, tôi chắc chắn sẽ không lấy giá cao như vậy đâu. Cuối cùng vẫn không thắng nổi Khương Mộ Bạch. Tay cầm 11 đồng mà run rẩy. Ngày hôm sau, cô đến cổng nhà máy để bán cá. Chỉ là chưa kịp dọn sạp xong thì đã bị một người khách quen đi xe đạp ngang qua nhận ra. Đồng chí, hôm nay đến đây bán cá à? Đúng vậy, anh. Hôm nay có muốn mua chút không? Nay có chương trình đấy. Mua một con cá lớn tặng một con cá khô. Được đấy. 2 hôm trước tôi mua con cá kia về, thịt cá vô cùng tươi ngon. Tôi muốn mua thêm một con nữa để mang biếu bác tôi. Đang đi trên đường mà lo, không tìm thấy cô, không ngờ lại gặp ở đây. Anh ta chọn 3 con cá tươi nặng vừa phải, lại được Khương Mộ Bạch tặng thêm 4 con cá khô nhỏ. Lúc này mới xách đồ hài lòng rời đi. Hôm nay chuẩn bị khá nhiều cá, vốn dĩ tưởng hôm nay bán không hết. Không ngờ lúc sắp dọn hàng, cậu thanh niên đó lại dẫn theo một nhóm người đến. Mấy bà cô này đều đến mua cá đấy. Tôi còn chưa bước chân vào cửa nhà bác đã bị các bà cô này nhìn trúng mấy con cá trên tay. Tôi nghĩ dù sao cũng là giới thiệu khách cho cô, nên đưa họ qua đây luôn. Chẳng mấy chốc chiếc giỏ đã trống không. Khương Mộ Bạch vẫn chưa thạo đường xá ở đây lắm. Đi vòng vèo một hồi thế nào lại vào một con hẻm cụt. Vừa định đổi đường khác thì phát hiện ngay đầu hẻm đã có vài gã ăn mặc lòe loẹt, trông vẻ ngoài rất lưu manh đứng đó. Cô vốn là Tiểu Ngư Tinh đang tu tiên độ kiếp. Sau một sự cố tình cờ, cô đã trở thành mẹ của 2 đứa nhỏ loài người. Để nuôi sống 2 đứa trẻ, Tiểu Ngư Tinh quyết định lấy đồng loại đổi lấy tờ đại đoàn kết. Khó khăn là mới bán hết cá, lại bị mấy tên lưu manh chặn đường trong ngõ cụt. Này em gái, anh đây đã đợi em lâu lắm rồi đấy. Con nhỏ này không biết lấy đâu ra tính cảnh giác. Mỗi lần một mình ra ngoài bán cá toàn đi đường lớn đông người qua lại, làm anh em ta khó khăn là mới đợi được cơ hội ra tay. Khương Mộ Bạch từ sau lưng lôi ra một món đồ chơi sắc bén với vẻ mặt rất hiền từ. Ồ, muốn từng tên một hay tất cả cùng lên? Ha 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 ha. Không ngờ con nhóc này lại bạo như vậy. Nhưng tụi anh cùng lên thì em chịu không thấu đâu. Vốn định để mấy người các người chọn một chút, là muốn bị thương nhẹ, thương nặng, hay là liệt giường luôn. Nhưng giờ khỏi chọn đi. Phi, con nhóc này gắt đấy, anh thích. Tên lưu manh định trêu ghẹo thêm vài câu, bỏ qua lời thừa, hắn trực tiếp xông tới. Tiểu Ngư Tinh chẳng ngán một ai, mỗi chân đá văng một tên, một tay dùng sống, đồ chơi đập vào mông một tên. Nhất thời tiếng la hoài vang lên khắp nơi. Từ lần đầu thấy cô, bọn ta đã nghe ngóng kỹ rồi. Một con giày rách chưa chồng mà chửa, chắc chắn là đã bị không biết bao nhiêu người chơi qua. Chẳng qua cũng chỉ là loại giày rách người ta chơi chán. Ở đây còn giả vờ tiết hạnh làm gì? 3 đứa tụi bay mỗi đứa một bên giữ chặt nó cho tao. Không phục vụ anh em tao sướng thì hôm nay đừng hòng bò ra khỏi đây. Khương Mộ Bạch mặt không chút biến sắc, nhưng tay thì âm thầm tăng thêm lực đạo. Nhóc con khá khen cho bản lĩnh, giữa thanh thiên bạch nhật mà dám cướp bóc bắt nạt người khác. Còn có pháp luật không? Đây không phải là mỹ nhân bóc hạt rẻ sao? Thành ca mau nhìn, là mỹ nhân đó đang đánh người kìa. Không đúng, là mỹ nhân đang bị lưu manh trấn lột. Ánh mắt Tiểu Ngư Tinh cũng rơi trên người đàn ông đó. Gương mặt tuấn tú, ngũ quan hài hòa, đôi mắt phượng dài, sống mũi cao thẳng. Đúng là một công tử hào hoa phong nhã. Nếu không phải hoàn cảnh không hợp, Tiểu Ngư Tinh cũng muốn học theo mấy tên lưu manh huýt sáo một cái. Lộ Bắc Thần đứng phía sau Chu Chính, thu hết cảnh tượng hỗn loạn trước mắt vào tầm mắt. Là một người tạm coi là biết đánh đấm, xem ra không cần chúng ta giúp rồi. Quả thực không cần, nhưng có thể phiền 2 vị giúp một tay, đưa mấy tên du côn này đến cục thúc thúc. Tiểu Ngư Tinh né anh ta ra, trước khi đi còn không quên lôi tên du côn cầm đầu đi, lôi một mạch tới cục thúc thúc gần nhất.
Anh thần, đồng chí mỹ nữ này đúng là vừa đẹp vừa hổ báo. Nhưng mà tay nghề chắc cũng ngang ngửa với vệ sĩ Ninh đấy nhỉ. Chẳng biết giữa hai người họ ai sẽ lợi hại hơn. Nghe thấy tên Ninh Viễn, khóe miệng Lộ Bắc Thần giật giật. Vệ sĩ gì mà vừa ra khỏi cửa đã lạc đường. Tôi cần anh ta làm gì? Để thờ như linh vật à? Nhưng vệ sĩ Ninh ngoài cái nhược điểm mù đường ra thì võ công và bản lĩnh đều thuộc hàng nhất nhì mà. Trong cục thúc thúc, Lộ Bắc Thần khoanh tay trước ngực, ngồi trên ghế chờ, còn Chu Chính thì đang cùng các thúc thúc tường thuật lại cảnh tượng lúc đó. Có bọn họ làm chứng hành 6 lưu manh của mấy tên du côn đó đã bị. Xác thực rồi, đồng chí, vị đồng chí nam kia, cô có quen không? Nghe giọng không giống người địa phương, gương mặt điển trai thế này. Chẳng lẽ là ngôi sao nào sao? Nghe vậy, Tiểu Ngư Tinh cũng nhìn về phía Lộ Bắc Thần. Mê mông, nhìn từ góc nghiêng, hình như hơi giống một người. Là giống ai nhỉ? Thế là trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, cô đi tới nhìn Lộ Bắc Thần. Chúng ta có phải đã gặp nhau ở đâu rồi không? Chưa từng. Kiểu bắt chuyện này tôi đã nghe đến vô số lần từ nhỏ đến lớn rồi. Tiểu Ngư Tinh không bỏ cuộc, đưa tay nâng cằm anh ta lên, xoay góc mặt nghiêng về phía mình. Ở góc độ này lại càng thấy quen, là giống ai nhỉ? Thấy hành động của cô, Chu Chính run rẩy đặt cái tách đang bưng trên tay xuống lại. Đồng chí nữ này đúng là chuyện gì cũng dám làm. Đó là thiếu gia nhà họ Lộ đấy. Ai cho phép cô chạm vào tôi? Anh thần, đồng chí mỹ nữ này chắc chắn không phải cố ý đâu. Tôi nhớ ra mình còn có việc nên đi trước nhé. Vừa đẩy Lộ Bắc Thần ra cửa, vừa chịu áp lực từ anh ấy mà nhỏ giọng khuyên bảo. Anh thần, khiêm tốn chút đi. Sao chứ? Cậu nghĩ tôi sẽ làm ra chuyện gì? Anh là người thế nào mà anh không biết sao? Lần trước có kẻ không biết điều chạm vào áo anh một cái, giờ vẫn còn đang nằm viện đấy. Đồng chí đừng sợ, anh thần nhà tôi chỉ là tính khí hơi tệ thôi. Làm quen chút nhé, tôi là Chu Chính, tài xế. Còn vị đó là Lộ Bắc Thần, anh thần. Chúng tôi sẽ ở lại đây vài ngày. Lát nữa phải về nhà khách rồi. Nếu cô đã giúp tôi, đây coi như quà tạ lỗi. Cô nhận đi, chúng ta coi như sòng nợ. Không cần đâu. Anh mang đồ về đi, chúng tôi không thiếu gì. Chu Chính lái xe, Khương Mộ Bạch cũng chẳng quan tâm anh ta có nhận không. Đưa mấy con cá tươi cuối cùng trong giỏ qua. Lộ Bắc Thần ngẩng đầu nhìn cô ấy. Ánh nắng ban mai chiếu lên gương mặt anh, càng làm anh thêm phần cuốn hút. Ma xui quỷ khiến thế nào cô lại đưa tay ra? Hử, linh lực sắp cạn kiệt thế mà. Lúc này lại có biến chuyển. Chuyện này là sao? Tiểu Ngư Tinh đứng ngay ra tại chỗ, đến khi cô ấy kịp phản ứng thì xe đã chạy đi rất xa rồi. Vẫn là anh thần có sức hút. Lại là một cô em mê mẩn rồi. Nhưng anh thần này, anh cứ xa cách người khác như vậy, liệu có ổn không? Chứ như anh tuổi trẻ, đẹp trai, nhiều tiền, giàu có thế này, sao có thể độc thân mãi được chứ? Chu Chính, nếu không muốn giữ lại cái lưỡi này thì tôi có thể giúp cậu đấy. Đều tại người đàn bà đó. Nếu không phải chuyện đó xảy ra, sao tôi lại bài xích phụ nữ chạm vào mình đến vậy? Nghĩ đến đêm hôm đó, ánh mắt Lộ Bắc Thần càng thêm lạnh lẽo. Tiểu Ngư Tinh mờ mịt vội vàng về nhà. Vừa mở cửa ra đã thấy một con chim đen cao bằng nửa người. Rõ ràng là nó bị vướng nên không bay lên được. Ha ha ha. Hóa ra là khách quý. Nếu ngươi đã vào sân của Tiểu Ngư Tinh ta thì cứ ở lại đây vài ngày đi nhé. Con người này là sao chứ? Linh khí này lại khiến mình thấy sợ hãi. To thế này, nó là điều tướng quân sao? Chỉ là một con chim ngốc thôi. Các con đi ăn cơm trước đi. Mẹ phải đưa nó ra ngoài làm quen môi trường chút. Tiện thể nhặt ít cành khô cỏ dại làm tổ cho nó. Đôi mắt tròn xoe của con chim đen đảo một vòng, cuối cùng vẫn không cam lòng đi theo cô ấy ra ngoài. Lúc Tiểu Ngư Tinh đang nhặt củi, con chim đen cứ như ông tướng đứng bên cạnh tránh né. Bỗng nhiên, đôi mắt sắc bén của nó đột nhiên nhìn vào bụi cỏ. Hai con gà rừng từ trong đám lau sậy vỗ cánh bay lên, nhưng chưa kịp vỗ mấy cái đã bị con chim lớn tóm gọn. Ồ, lợi hại đấy, hóa ra không phải chim ngốc. Ha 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 ha, lại còn có cả một ổ trứng gà rừng nữa, đều là của ta hết. Mấy đứa nhỏ ơi, hôm nay Điều đại gia thêm món cho các con rồi. Điều tướng quân vừa đến ngày đầu đã lập công lớn. Lúc về nó ngẩng cao đầu, trông rất ai phong. Trứng gà để nhà mình ăn. Hai con gà rừng mai mang lên phố đổi lấy tờ đại đoàn kết. Thu xếp xong mấy việc này, Tiểu Ngư Tinh mới có thời gian để suy nghĩ về việc linh lực dao động ban ngày
Phát hiện ra chỉ khi chạm vào người đàn ông đó thì tình trạng này mới xảy ra. Cô lại xoa đầu đại bảo và nhị bảo đang ngủ say. Ngay cả điều tướng quân đang nằm trong tổ cũng bị cô vứt dụng một lớp lông, nhưng linh lực trong cơ thể vẫn không có biến chuyển gì. Xem ra vấn đề đúng là nằm trên người tên Lộ Bắc. Thần gặp ban ngày rồi, Tiểu Ngư Tinh đã nghĩ thông suốt ngọn ngành. Chờ không nổi đến sáng đã trực tiếp rời khỏi nhà. Chuyện liên quan đến linh lực, đừng nói là trời mưa. Có mưa rào cũng không ngăn được bước chân của ta. Tiểu Ngư Tinh lúc tìm thấy nhà khách đã là 2 tiếng sau đó. Lúc này cô không chỉ toàn thân ướt sũng, chạy đến mức rơi mất một chiếc giày. Nhìn bộ dạng cô quá thê thảm nên nhân viên cũng chẳng hỏi han gì thêm mà dẫn cô đến gõ cửa phòng Lộ Bắc Thần. Nếu anh ta thực sự giúp mình hồi phục linh lực thì mình phải thuyết phục thế nào để anh ta giúp đây? Đang mải suy nghĩ thì cửa phòng được mở ra bởi một người đàn ông trông vô cùng nho nhã. Muộn thế này rồi, cho hỏi cô có chuyện gì không? Nhân viên bị nụ cười của anh làm cho đứng hình, đỏ mặt thật lại lời của Tiểu Ngư Tinh. Vừa mới nói, cô tìm Lộ Bắc Thần sao? Anh ấy đang tắm, cô vào ghế ngồi đợi một lát nhé. Khi Tiểu Ngư Tinh bước vào phòng, người đàn ông còn tinh tế đóng cửa lại, nhường không gian riêng cho họ. Cô là ai? Chỉ mới chạm vào móng tay thôi mà linh lực của ta đã có dấu hiệu lay động. Nếu nhào tới trực tiếp thì chẳng phải lỗ chân lông mở rộng, toàn thân sảng khoái sao? Hóa ra là cô. Cô vào đây bằng cách nào? Nếu không nói rõ, đừng trách tôi không khách sáo với cô. Lộ Bắc Thần nhận ra Tiểu Ngư Tinh, nhưng ngay sau đó anh đã dùng đồ chơi nhắm vào cô. Họng súng đen ngòm như thể giây sau sẽ tiễn người ta đi luôn. Tiểu Ngư Tinh sợ hãi lùi lại phía sau. Bố mẹ đừng bỏ rơi tụi con mà. Mẹ ơi! Mẹ mơ! Anh ơi, sao mẹ nằm dưới đất nôn ra nước thế? Mẹ nhảy sông nghĩ quẩn nhưng không hẹo đâu. Mẹ sắp đăng xuất rồi hả anh? Nhị bảo không hiểu thế nào là ra đi, nhưng cậu nhóc biết người trong làng sau khi mất sẽ có bà đồng đến nhảy đại thần. Vì vậy 2 cái chân ngắn cũng chạy nhanh thoăn thoắt, bắt đầu vây quanh mẹ nhảy đại thần. Thôi, nhảy nữa là mẹ hẹo thật đấy ha ha. Nói rồi cậu bé dùng 2 tay ấn mạnh xuống bụng Khương Mụ. Bạch một cái. Cậu từng thấy người ta cứu người đuối nước nên biết phải làm động tác này. Hai nhóc con loài người, với tư cách là Tiểu Ngư Tinh tu luyện mấy trăm năm, vừa ngủ một giấc xong đã thấy bị rời lên bờ sông, lại còn bị 2 cái sinh vật con người nhỏ bé này vây xem. Ta cảm thấy trong tình cảnh này mình cũng có chút ngơ ngác. Nguồn sống của ta ơi, ta tới đây. Mẹ ơi, mẹ đừng nghĩ quẩn mà đăng xuất nữa. Đừng cản ta, ta muốn uống nước. Là một con cá, ta có bản lĩnh đến mấy thì cũng không thể rời xa nước được đâu. Cùng với một đoạn ký ức xa lạ ùa vào trong não, ta mới bàng hoàng nhìn xuống cặp đùi của mình. Cái quái gì thế này? Lớp vảy cá vàng lấp lánh của ta đâu? Cả cái đuôi cá vô cùng cao quý của ta nữa mất sạch rồi, chẳng còn lại gì cả. Khương Mộ Bạch vốn là đại mỹ nhân có tiếng trong cái làng này. Trong một lần đi chợ, cô ấy đã mơ hồ mà đánh mất đời con gái vì mang thai, sinh ra một cặp song sinh, sau đó bị đuổi khỏi nhà họ Khương. Ba mẹ con phải chịu đủ mọi uất ức. Thế nhưng nguyên thân dù đã thảm hại như thế, vẫn còn đi tương tư một tay trí thức từ 2 ngày trước. Người đó là thầy giáo tiểu học nhã nhặn, sao có thể để mắt tới cô chứ? Thế nên không chỉ từ chối cô ấy, còn mỉa mai cô là loại giày rách. Sau khi trải qua hàng loạt cú sốc lớn, nguyên thân đã nghĩ quẩn mà nhảy sông. Chậc chậc, đúng là 2 đứa nhỏ đáng thương phải chịu khổ mà. Nhưng mà chuyện đó thì liên quan gì tới Tiểu Ngư Tinh ta chứ? Á, mau thả mẹ ra. Ta thật sự muốn uống ngụm nước, khát sắp hẹo rồi. Thật không mẹ? Thật chứ, thật hơn cả chân trâu luôn. Dĩ nhiên là giả rồi, ta giờ phải nhảy xuống sông đây để biến lại thành Tiểu Ngư Tinh tung hoành thủy tộc. Ha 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 ha, cái ý nghĩ này vừa mới nảy ra thì giữa bầu trời trong xanh đột nhiên có một đạo thiên lôi giáng xuống. Mặt nước bị đánh cho nổi sóng cuồn cuộn, là thiên kiếp.
Ngay lúc này, từ phía xa bỗng vang lên tiếng gọi oang oang. Mộ Bạch, có phải cô không? Tiểu Ngư Tinh giật mình ngoảnh lại. Một bóng dáng đang chạy tới mỗi lúc một gần, lao đến chộp lấy cánh tay cô. Cuối cùng cũng tóm được mày, nhận tiền công nhà tao rồi. Mà chưa làm xong việc đã định bỏ trốn hả? Mày cũng không đi, hỏi xem tao là Vương Đại Thẩm, là loại người mà mày có thể lừa tiền được chắc. Nói đoạn, bà ta lôi Khương Mộ Bạch chạy thẳng về phía làng. Tiểu Ngư Tinh không thể phản bác. Cô ấy thật sự có đoạn ký ức này. Trước khi ra đi, Nguyên Thần vì muốn làm một con ma no bụng nên đã ứng tiền làm công ngắn hạn cho nhà họ Vương, dùng đủ mọi cách để đòi trước một nửa tiền công. Tiền thì cô ta đã ăn uống no say rồi đi nhảy sông. Giờ thì đến lượt Tiểu Ngư Tinh trọng sinh phải trả nợ rồi. Tiểu Ngư Tinh trong lòng thấy khổ quá. May mà có hai đứa con hờ cũng đi theo giúp làm cùng một tay. Vật lộn hơn nửa buổi mới rốt cuộc làm xong việc. Không phải bà nói mày đâu, nhưng mày cũng nên chăm chỉ hơn chút đi, cứ lười biếng thế này mãi. Hai đứa nhỏ đi theo mày sớm muộn gì cũng bị đói mất. Bà ấy nói xong liền dầm một tiếng đóng chặt cửa lớn. Không phải con tôi là cá. Là một con cá nhỏ sống tận 800 năm, con chưa từng sinh trứng cá bao giờ. Ha ha ha, mấy thứ này cho các ngươi, chúng ta từ đây đường ai nấy đi. Chỉ là cô ấy vừa mới đi được một đoạn thì một tia sét đánh thẳng vào người khiến cô ấy bị ngất xỉu. Giữa ban ngày ban mặt thế này sao lại có sấm sét chứ? Là tuyến nhân của, sao ta lại có nhân của với con người chứ? Ba đã nói rồi mà, người đang làm. Trời đang nhìn đấy, mày đối xử không tốt với hai đứa nhỏ. Đến cả ông trời cũng không nhìn nổi nữa nên mới đánh mày đó. Vương Đại Thẩm dầm một tiếng lại đóng chặt cửa lớn. Khương Mộ Bạch, mày tích đức chút đi. Không nuôi con sẽ bị sét đánh. Mẹ ơi con đói, Tiểu Tổ Tông ơi, ta cũng đói mà. Cứ ngỡ Khương Mộ Bạch định nấu cơm cho chúng ăn. 4 cái chân ngắn chạy như gắn bánh xe, lao nhanh về phía nhà. Khương Mộ Bạch cứ thế bị kéo đi, hai chân run rẩy trở về nhà. Đến khi nhìn thấy cái chuồng bò nát dựng bằng gỗ trước mặt thì cô ấy bị sự bẩn thỉu rách nát này làm cho kinh ngạc. Phát hiện trong nhà này bừa bộn đến mức chẳng có chỗ nào để đặt cái chân cá quý báu của mình, nên lại lẳng lặng lui ra ngoài. Thực ra có rất nhiều cách để kết thúc nhân quả. Mình cũng không nhất định phải giúp người ta nuôi con đúng không? Ta làm cá tốt thì làm cho chót, giúp nuôi một thời gian coi như tích công đức vậy. Mẹ ơi, có phải mẹ lại định bỏ rơi tụi con không? Vậy có phải con lại có thể nhảy đại thần cho mẹ rồi không? Ái chà, nhảy cái đầu con ấy, không muốn mẹ nữa hả? Khương Mộ Bạch sợ bị sét đánh lắm rồi. Xoa xoa cái đầu nhỏ của cậu bé. Không đi nữa, các con đáng yêu thế này, mẹ sao nỡ lòng bỏ rơi các con được. Đại Bảo bề ngoài thì tỏ ra bình tĩnh, nhưng trên mặt Nhị Bảo lại cười tươi như hoa. Thằng bé là kiểu người dù bị đánh 10 trận, chỉ cần một lần được cho miếng kẹo thì vẫn sẽ quấn quýt gọi mẹ. Đấy, lại bắt đầu rồi kìa. Mẹ ơi, Nhị Bảo khát quá, muốn uống nước. Tiểu Ngư Tinh chưa từng nuôi con lại bắt đầu lục lọi tìm nước cho chúng uống. Anh ơi, mẹ vừa nãy không đánh Nhị Bảo. Vui cái gì chứ? Chẳng bao lâu nữa người đàn bà này sẽ hiện nguyên hình. Đến lúc đó xem bà ta có xơi tài em không. Đêm khuya, một bóng hình lén lút đi tới bên bờ sông. Chân chừ hồi lâu ở bờ sông, thấy không bị sét đánh, người này bèn tó một cái nhảy xuống, lại được quay về với nước. Tiểu Ngư Tinh mới cảm thấy thế nào là được sống. Xem ra những lo lắng lúc trước đều là thừa. Mấy vụ sét đánh chắc chỉ là trùng hợp thôi nhỉ. Biết thế ban ngày ta đã xuống sông vẫy vùng rồi. Ngay lúc nó đang đắc ý, hoàn toàn không để ý đến dị tượng trên trời lúc này. Một tia chớp sáng rực rạnh ngang bầu trời. Theo sau đó là vài đạo sét đánh thẳng xuống ngay vị trí nó đang đứng. Trong vài giây cuối cùng trước khi sét giáng xuống, nó dựa vào bản năng thoát thân sau một hồi vật lộn. Tiểu Ngư Tinh nằm vật ra mặt nước đầy mệt mỏi, xung quanh là một vòng cá nổi do bị sét đánh. Nguy quá, sét thành cá nướng rồi, đừng đánh nữa, ta nuôi. Nhất định sẽ nuôi hai đứa nhỏ đó trắng trẻo mập mạp. Sáng hôm sau, khi hai đứa trẻ tỉnh dậy thì phát hiện chuồng bò đã thay đổi hẳn diện mạo. Căn phòng được dọn dẹp sạch bong. Mẹ đâu rồi? Ngoài sân, Khương Mộ Bạch đang ngồi xổm dùng gậy xử lý một con cá to hơi cháy vàng.
Cùng là giống loài, sao lại nỡ hại nhau thế này? Cô thản nhiên đem đồng loại của mình mổ bụng lấy ruột. Sao các con dậy sớm thế? Nhị Bảo lau nước miếng đang chảy ra, mắt dán chặt vào con cá lớn không rời. Mẹ ơi, đây là cái gì thế? Ồ, bữa sáng nay của nhà mình là cá lớn nấu nước sôi nhé. Nhị Bảo cũng được ăn à? Dĩ nhiên rồi. Ha ha ha, Đại Bảo ơi, mẹ sắp nấu cá cho chúng ta ăn này. Căn phòng bên trong là do mẹ dọn dẹp sao? Chẳng lẽ bà ấy đổi tính thật rồi? Mẹ dùng một con cá để thuê người dọn hộ đấy. Mấy việc nặng nhọc này, cô là tiểu ngư tinh, chưa bao giờ chịu tự mình động tay. Cô dùng cá đổi được không ít đồ đâu. Còn học được cả cách hầm canh cá. Đúng là phong cách của cô. Nhưng mà rốt cuộc cô ấy bắt được bao nhiêu cá thế nhỉ? Không cần con giúp đâu, chỉ là nấu canh cá thôi mà. Không cần giúp, dắt em trai ra kia chơi đi. Thấy cô kiên quyết, Đại Bảo cũng không khuyên nữa. Cậu bé bê một chiếc ghế đầu ngồi trong sân bắt đầu phân loại rau lợn. Đây là phần còn sót lại từ trước, gom lại nhiều chút có thể đổi được cái bánh ngô. Khi trời dần hửng sáng, người đi trên đường đất ngày càng đông. Mũi của người trong thôn thính thật, nhất là vào cái thời đại hiếm thịt cá này. Có mấy kẻ hóng hớt, lân la theo mùi tìm đến. Trời à, một con cá lớn thế này, chắc phải ăn mấy bữa nhỉ, dù hấp hay kho thì đều thơm nước mũi cả. Những người nhìn thấy đều không hẹn mà gặp, cùng nuốt nước miếng cái ực. Khương Mộ Bạch này bình thường đến khoai lang, khoai tây hay lương thực thô còn chẳng có mà ăn. Sao hôm nay lại được ăn con cá lớn thế kia? Mẹ ơi, con cũng muốn ăn cá, ăn thịt cá thơm phức cơ. Mộ Bạch à, cá này ở đâu ra vậy? Triệu Tiểu Tuệ là nàng dâu từ nơi khác cả nên không giống người trong thôn vốn có nhiều thành kiến với Khương Mộ Bạch, bình thường vô tình gặp mặt cũng nói được vài câu. Tôi vớt ở con sông phía trước đấy. Tôi nói này nhà họ Khương, cô không muốn nói thì cứ nói thẳng. Hà tất phải lừa người chứ. Con sông đó ai mà chẳng biết ngoài cỏ dại bùn đất ra thì chẳng có gì. Cô bảo bắt được cá lớn ở đó sao? Hừ, đúng là kẻ dối trá lăng loàn. Cũng may là thời đại này tốt rồi, không thì đã sớm tống cô vào lồng heo từ lâu. Người ta bảo sống nhờ núi, dựa vào sông. Nhưng con sông trong thôn mình thì kỳ quái lắm. Bao nhiêu năm nay tôi chưa từng thấy có ai bắt được cá lớn từ con sông đó cả. Tôi thấy con nhỏ này 8 phần là đang lừa đảo. Mẹ ơi, con cũng muốn ăn cá, muốn ăn thịt cá thơm phức. Đừng gào nữa, ai mà biết con cá này lai lịch có sạch sẽ không? Biết đâu chừng là nó trộm tiền nhà nào đó rồi ra thị trấn mua thì sao? Nhà chúng ta là gia đình trong sạch. Ăn loại cá không rõ nguồn gốc này là sẽ bị thối tâm nát ruột đấy. Bà nói cái gì? Khương Mộ Bạch đặt mạnh con dao phay xuống, lưỡi dao ngập sâu một nửa vào trong thớt gỗ, khiến mọi người giật mình, đông loạt lùi lại một bước. Xấu xa thì thôi đi, không lẽ còn bị điên nữa sao? Sao thế? Tôi nói sai gì à? Cô đúng là một người đàn bà vừa xấu vừa độc ác. Mẹ à, mẹ đừng nói nữa. Lôi kéo cái gì? Mẹ bảo con sau này cũng phải tránh xa nó ra. Cái thói lẳng lơ này có thể lây lan đấy, đừng để có ngày bị nó làm hư danh. Tiếng rồi làm liên lụy đến nhà họ Triệu chúng ta. Chữ gia vừa mới ra khỏi miệng, cơ thể bà ta liền lộn nhào trên không, xoay tròn 360 độ, lại bị một bàn tay túm chặt lấy cổ áo sau, còn chưa kịp phát ra tiếng kêu thét. Bàn tay đang túm cổ áo bỗng bung ra, bà ta liền ngã nhào sấp mặt xuống đất. Ái cha, cái con nhỏ độc ác này. Nghe nói con người già rồi thì xương cốt giòn lắm. Thế nên một người lương thiện như tôi đã làm điện giảm sốc cho bà rồi đấy. Nhưng nếu cái miệng này còn phun phần nữa thì đừng trách tôi thật sự để bà cảm nhận cảm giác xương cốt toàn thân tàn nát nhé. Cô nói xong cũng chẳng đợi người khác phản ứng, liền thong thả đi về phía con sông nhỏ. Chẳng phải là bắt cá thôi sao? Có gì mà phải bàn tán. Bắt lại một lần nữa cho các người xem là được chứ gì. Người tụ tập bên bờ sông ngày càng đông. Tiểu ngư tinh đẩy mấy đứa nhỏ lùi lại phía sau, rồi bất ngờ lao mình xuống dòng sông. Dáng người mảnh mai của cô ngay lập tức bị nước sông nhấn chìm. Chúng ta không phải đã ép người ta nghĩ quẩn đấy chứ? Mẹ ơi, mẹ không cần chúng con nữa sao? Hu hu hu, mẹ quay lại đi. Mẹ ơi, mẹ mau quay lại đi. Nhị Bảo không thể thiếu mẹ được. Tất cả mọi người dường như đều bị điểm huyệt câm. Sự im lặng bao trùm khắp bờ sông. Bên cạnh là tiếng khóc xé lòng của hai đứa trẻ. Thời gian trôi qua từng chút một. Triệu Tiểu Tuệ dường như thấy dưới sông nổi lên một bóng dáng màu xanh lục. Chưa đợi cô ấy kịp la lên, Khương Mộ Bạch đã nhẹ nhàng lên bờ. Mẹ ơi, mẹ không sao thì tốt quá rồi. Con cứ tưởng sông lớn ăn thịt mẹ rồi chứ. Đi thôi. Bạn hai đứa lấy tiền mua kẹo bây giờ. Hai nhóc thì mỗi đứa ôm một con cá lớn, lần lượt bước ra khỏi đám đông.
Chúng ta cũng ăn không hết. Hãy tranh thủ lúc chúng chưa hẹo. Mang lên trần bán số cá này đi. Khương Mộ Bạch dùng một con cá để nhờ hàng xóm trông giúp lũ trẻ, rồi đeo gùi đựng. Cá vội vã lên trấn. Những con này đều bán sao? Bao nhiêu tiền một cân? Mê mưng, bán hết. Anh bạn công nhân có muốn mua chút không? Bán cả con hay cắt ra đều được nhé. 1 đồng tư một cân. Anh muốn lấy bao nhiêu? Người đàn ông nhân cơ hội bắt chuyện vài câu với Khương Mộ Bạch. Sau đó mới chọn một con cá có kích cỡ vừa tầm. Cô cầm con cá lên, ước lượng trên tay. 5 cân 4 lạng, làm tròn cho anh, lấy 7 đồng thôi. Cân cá bằng tay không? Màn trình diễn này làm anh ta ngẩn người. Hay là tôi đi mượn cái cân giúp cô nhé? Yên tâm đi, tay tôi chuẩn lắm. Mấy con cá nhỏ này, tôi nhìn một cái là biết nặng bao nhiêu. Nhưng thấy đối phương có vẻ không tin mình. Thôi được rồi, vậy thì mượn cân đi. Kỹ năng này làm ai nấy đều kinh ngạc. Chỉ chốc lát, sạp hàng của cô đã vây quanh rất nhiều người. 3 cân 2 lạng, 4 cân 7, 2 cân 1, 5 cân 8. Người mua cá ngày càng đông. Có người vì muốn xem tài cân cá bằng tay của cô mà thậm chí 7-8 người góp tiền mua chung một con. Chuyến này tổng cộng kiếm được 128 đồng 8 hào. Tiểu Ngư Tinh lúc này mới hớn hở thu dọn giỏ không. Quay người ghé vào tiệm hạt rẻ bên cạnh. Em gái à, em đi một mình sao? Khương Mộ Bạch bị lời của bà ấy làm ngắt. Suy nghĩ, cô nhìn đối phương cười ngọt ngào. Vâng ạ. Thẩm à, hạt rẻ rang này ngon thật đó. Vậy những ngày này cháu nhất định đừng đi ra ngoài một mình nữa. Nhìn xem, mấy tên du côn bên cạnh cứ nhìn chằm chằm cô kìa. Mộ Bạch liếc nhìn sang bên cạnh theo ám hiệu của bà ấy. Quả nhiên là có vài kẻ trong bộ dạng lưu manh đang chỉ trỏ về phía cô. Nhớ lời tôi dặn đấy. Mấy ngày này nhất định phải cẩn thận. Mấy hạng người đó không dễ chọc vào đâu. Đại thẩm nói xong liền bận rộn chào khách khác. Chàng trai quay, đâu định nói vài câu với người ở ghế sau. Khi nhìn thấy Khương Mộ Bạch đang ngồi trước quầy hạt rẻ, lập tức đờ người ra nhìn. Ngẩn người gì thế? Đói rồi sao không đi ăn đi, Thần? Anh Thần, mau nhìn người phụ nữ đang bóc hạt rẻ kìa. Trông xinh đẹp quá, không ngờ ở cái huyện nhỏ này lại có một cực phẩm như vậy. Nếu không đói thì lái xe về thành phố luôn. Đừng mà anh Thần, em đi ăn ngay đây. Một lúc sau, Lộ Bắc Thần như thể có thần giao cách cảm quay đầu, nhìn ra cửa sổ thấy Tiểu Ngư Tinh xách 2 túi hạt rẻ đung đưa rời khỏi quầy. Anh Thần, anh chưa thấy nàng tay thì hạt rẻ đó đâu. Đẹp thật sự luôn. Quan trọng là khí chất tốt. Em ở kinh thành lâu như vậy mà chưa thấy ai xinh đẹp thế này. Lộ Bắc Thần không nói gì, nhưng trong đầu lại hiện lên bóng dáng xinh đẹp đó. Khi cô về đến làng thì trời đã tối. Lúc phu xe giúp cô dỡ hàng thì tình cờ bị một bà tám trong làng nhìn thấy. Thế là cả làng đều biết Khương Mộ Bạch bán cá kiếm được khối tiền. Ông nó ơi, cái con nhóc đó giờ phát đạt rồi. Hay là mình gọi nó quay về đi. Người nói là Khương Lão Thái. Lúc trước người tiên phong đòi đuổi Khương Mộ Bạch ra khỏi nhà cũng là bà ta. Khương Lão đầu không đáp mà gọi con trai cả đến. Con, sang nhà con bé Bảy xem sao, xem có chỗ nào cần giúp đỡ không. Rồi do hỏi xem nó có muốn về không. Cha, con đi xem em gái ngay đây. Được sự đồng ý của Khương Lão đầu, anh ta mới xách túi lạc giang chạy đến nhà Khương Mộ Bạch. Nhị Bảo, con nhớ cậu không con? Trước đây các con về nhà chơi, cậu còn bế con mà. Mẹ con đâu? Nhị Bảo không thèm để ý đến hắn liền dày mặt, tự tiện bước vào nhà. Trong ngoài dọn dẹp cũng thật sạch sẽ, xem ra thất muội giờ siêng năng thật rồi. Nhưng anh thấy mảnh đất sau vườn của các người rộng thế kia, trồng thêm ít rau chẳng phải tốt hơn sao? Mẹ nói trồng rau sẽ mệt lắm. Nhị Bảo cũng không muốn mẹ bị mệt. Chúng ta không trồng rau, làm nông. Mà không trồng rau thì lấy gì ăn uống? Chẳng lẽ cái gì cũng phải đi mua sao? Lãng phí tiền bạc quá. Có số tiền rảnh rỗi đó, thà đưa cho cha mẹ, để cha mẹ quản lý cho. Chẳng đợi bao lâu, bữa trưa của Khương Mộ Bạch đã làm xong. Khi thức ăn lần lượt được bưng ra, mắt Khương đại ca trợn ngược lên. Mì luộc, cá luộc, rau luộc, đúng là luộc cả thế giới mà. Nhà họ Khương các người làm ngơ bấy lâu nay, hôm nay sao lại có hứng thú cử người tới đây? Ta sống vẫn rất tốt. Đại ca đến có chuyện gì không? Tiểu muội đừng xa cách thế chứ. Mọi người đều rất nhớ em, nên anh mới đến đón tiểu muội về nhà chơi. Không cần thiết đâu. Về nói với nhị lão, tôi đã bị bọn họ đuổi ra khỏi nhà rồi. Con là tay trắng ra đi.
đời này sẽ không quay về đâu. Khương đại ca nghe xong liền không chịu, hắn hết thấu tình lại đạt lý, khuyên giải hết lời một hồi lâu, cuối cùng vẫn bị Khương Mộ Bạch đuổi ra ngoài. Khi hắn về nhà kể lại mọi chuyện, nhà họ Khương lại bắt đầu một vòng âm mưu mới. Lão nhị à, thất muội là người trọng tình cũ, chúng ta cứ khéo léo nó là được, chứ nửa đêm gõ cửa nhà người ta, nói ra đúng là nực cười. Đã đến nước này rồi, chi bằng chúng ta xem thử nhà thất muội có đồ gì tốt không. Mẹ mấy ngày nay cứ thèm mấy vắt mì trắng tinh kia, chúng ta mang bột mì về cũng coi như thất muội đã tận hiếu rồi. Hai người kia thừa hiểu là do lão nhị tự mình thèm thuồng. Dù sao cửa cũng đã mở rồi, không thể đi một chuyến vô ích đúng không? Cả ba người cứ thế bước vào trong. Đột nhiên Khương nhị ca thấy dưới đất có vật gì đó lấp lánh ánh vàng. Anh ta cầm lên xem, đôi mắt lập tức trợn tròn. Sao dưới đất lại có một chiếc lá vàng thế này? Vật màu vàng kia là gì vậy? Cả ba cùng bước tới xem, thấy nằm dưới đất hóa ra là một thỏi tiểu hoàng ngư. Có lẽ trong sân này không chỉ có mỗi một thỏi đâu, chúng ta tìm thêm thử xem. Nói xong, anh ta liền cầm lấy cái cuốc bên tường, bắt đầu đào dưới đất lên. Khuếch khuếch, tiếng lộc cộc làm Nhị Bảo tỉnh giấc. Mẹ ơi, tiếng gì vậy ạ? Cậu bé thấy mẹ mình đang ghé sát cửa sổ xem một cách hào hứng. Nhị Bảo cũng vội vàng ghé vào. Mấy vị, cậu này sao đêm hôm lại giúp nhà mình cuốc đất vậy? Vừa cuốc đất, vừa nhặt mấy cái lá rách dưới đất với sỏi đá để làm gì vậy ạ? Chẳng phải bác cả muốn chúng ta trồng rau sao? Họ đang giúp mình xới đất đấy, mai là có thể gieo hạt trồng rau rồi. Lao động miễn phí tự tìm đến cửa, không dùng thì phí lắm. Các cậu đúng là người tốt thật. Nhị Bảo dụi dụi mắt, dường như người ngủ thiếp trên vai Khương Mộ Bạch. Khương Mộ Bạch tiện tay đặt cậu bé nằm xuống giường bên cạnh, định dùng chút linh lực ít ỏi còn lại để khiến họ làm việc chăm chỉ hơn, nhưng lại thấy đuối sức. Ngay cả ảo ảnh vừa rồi cũng không duy trì nổi. Anh cả, vàng này sao biến thành đá với lá rách hết rồi? Trang sức trên tay em sao lại thành đá cuội rồi? Nghe thấy thế, Tiểu Ngư Tinh mới thong thả mở cửa. Mấy anh trai, sao lại đến đây vậy? Cô nhìn lướt qua cánh cửa nhỏ. Em nhớ là trước khi đi ngủ đã khóa cửa kỹ rồi mà. Đại ca đỏ mặt, cảm thấy làm chuyện này đúng là có chút mất mặt. Thất muội à, tụi anh qua đây tức là chỉ muốn ngồi chơi chỗ thất muội một lát thôi. Đại ca nói nhảm nhiều thế làm gì? Bảo nó mau giao cá với bột mì ra đây. Bao nhiêu năm nay chưa từng hiếu kính cha mẹ cái gì, nay đã có lương thực rồi cũng nên tận hiếu đi chứ. Khương đại ca cũng không muốn làm tình hình quá căng thẳng, nhưng cứ nghĩ đến món bảo bối vừa nhặt được dưới đất, giờ vàng thỏi lại biến thành đá vụn. Tiếc đến thắt cả ruột gan nên cũng chẳng còn tâm trí mà đứng ra hòa giải nữa. Ba anh em chúng tôi mang đến không ít bảo bối giá trị, tiếc là ở chỗ cô đều biến thành thế này. Chắc chắn là cái nhà này của cô quá tà môn rồi. Dù dùng cách gì cô cũng phải bồi thường cho chúng tôi, nếu không tôi sẽ đưa cô lên cùng thúc thúc. Đúng là vẫn coi ta là cái bao chút giận dễ bắt nạt à. Cái cớ nức cười này mà cũng tìm ra được. Cô chẳng nói chẳng rằng liền vờ lấy cái đòn cánh bên cạnh, nhắm thẳng Khương nhị ca mà vụt một phát. Vụt một cái, Khương Kiếm, Sinh, anh nói năng không sợ dụng lưỡi à? Bảo nhà tôi tà môn ư? Tôi thấy chính anh mới là kẻ tà môn đấy. Anh mà còn nói thế nữa, tôi sẽ kiện anh cái tội tuyên truyền mê tín dị đoan, để xem lúc đó là anh vào đại ngục hay là tôi vào đại ngục. Khương Mộ Bạch, cô có giở trò ăn vạ thì cũng phải trả đồ. Chúng tôi mất bảo bối ở đây, phải trả lại đây. Tiếng động ở đây của Nhiên đã thu hút không ít dân làng. Mọi người bị đánh thức nên ai nấy đều lộ vẻ bực bội. Này Khương Nhị, anh cứ gào lên là mất đồ, nói xem rốt cuộc là mất cái gì. Đúng đấy, nửa đêm nửa hôm đến đây tìm đồ, lại còn đào bới nhà em gái mình thành hố này hố nọ. Nói ra ai mà tin được chứ. Một đám người khoanh tay bàn ra tán vào cái chuồng bò này, vốn là nơi tổ tiên nhà tôi từng sinh sống, để lại vài món bảo bối ở đây cũng chẳng có gì lạ. Cả làng ai chẳng biết nhà họ Khương các người vốn là dân bần nông gốc bùn đất chứ. Một người dân nghèo thì có thể để lại bảo vật gì chứ. Nhìn là biết định đến để ăn vạ rồi. Nhị ca đúng là mở mắt nói điêu rồi đấy. Nếu chỗ em mà có bảo vật thật thì sao mẹ con em lại phải sống khổ cực thế này? Hai đứa nhỏ nhà em mấy hôm trước còn đòi đến mức phải đi xin ăn. Sao không thấy nhị ca các anh qua đây tìm bảo vật? Các người đuổi tôi ra khỏi nhà họ Khương, như vậy còn chưa đủ sao mà còn muốn dồn vào đường cùng. Khương Mộ Bạch vừa nói vừa che mặt thút thít khóc lóc. Nghĩ lại mấy ngày nay, Khương Mộ Bạch đã đánh được không ít cá, đổi được rất nhiều đồ đạc. Xem ra người nhà họ Khương đến là để đòi đồ ăn đây mà. Ánh mắt dân làng dần trở nên mỉa mai và đầy vẻ khinh bỉ.
Lời nói ra cũng khó nghe hơn vài phần. Khương đại ca thấy tình hình không ổn, liền kéo mấy anh em, mặt mày xám xịt chạy mất dạng. Về đến phòng là thấy hai nhóc thì mặt đầy vẻ hồng hớt. Mấy giờ rồi mà hai đứa còn chưa ngủ? Bên ngoài ồn thế này sao mà ngủ được à? Chuyện hôm nay chính là dạy chúng ta phải biết giả vờ yếu thế và dùng chiêu mượn lực đánh người. Đây chính là chiêu mà cô đã học được từ mấy trăm năm trước khi mới lên bờ. Không ngờ qua cả trăm năm rồi mà vẫn còn hiệu quả. Đến ngày hôm sau, sau khi Mộ Bạch bán xong liền sang nhà hàng xóm Triệu Tiểu Tuệ học cách trồng trọt. Vừa về đến nhà đã thấy Tiền đại nương đang đứng ở trong sân. Tiền đại nương tìm con có việc gì không à? Mộ Bạch nghe nói giờ cháu hay lên thành phố bán cá. Ông nhà bác dạo này cũng bắt được ít cá, nhưng cá nhỏ khó bán mà trời nóng lại khó bảo quản. Mới được vài ngày đã ôi thiếu hết cả nên mọi người đành muối thành cá khô. Tiền đại nương lần này qua đây là muốn hỏi xem cháu có thu mua cá muối không? Nếu có thể thu mua số cá muối này, tỉnh họ cũng không coi như là uổng công sức đã bỏ ra trước đó. Cá muối thì cũng có thể thu mua một ít nhưng trên thành phố cũng không bán được giá lắm, mỗi cân cũng chỉ được mấy hào thôi. Nếu đại nương không chê ít thì cháu thu mua giá 4 hào. Cô thấy thế nào? Hai người lập tức chốt đơn mua bán. Tiền đại nương về nhà lấy cá khô, cũng tiện đường báo cho những người khác. Đến lúc Triệu Tiểu Tuệ vào sân, suýt nữa bị một cái sọt làm vấp ngã. Thế này có bán hết không? Không sao, bấy nhiêu hàng không nhiều đâu. Tiểu Tuệ, cô đến đây có việc gì thế? Ha ha ha. Mộ Bạch, cô có biết ở đâu thu mua tem phiếu xe đạp không? Đây là anh cả đang làm ở công xưởng cho tôi đấy. Nhưng cô biết hoàn cảnh nhà tôi rồi đó. Một chiếc xe đạp khoảng 200 đồng, có làm lụng cả nửa đời người nữa. Mẹ chồng tôi cũng chẳng đời nào mua cho đâu, nên tôi mới nghĩ là đem bán nó đi để đổi ít tiền tiêu vặt. Xe đạp hả? Mỗi lần lên phố lại phải thuê xe. Nếu có được một chiếc xe đạp thì đúng là vừa đỡ tốn thời gian vừa đỡ tốn sức. Ha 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 ha. Tiểu Tuệ, tấm phiếu này cô định bán bao nhiêu tiền? Nếu Mộ Bạch có thể giúp tôi tìm người mua, xem có thể thương lượng giá lên 10 đồng được không? Tôi cũng không giấu cô, tấm tem phiếu xe đạp này của cô đúng là đã cứu nguy cho tôi lúc nước sôi lửa bỏng. Nếu cô đã định bán với giá 10 đồng thì chi bằng bán cho tôi đi. Tôi trả cô 11 đồng, cô thấy thế nào? Không, người quen mua phiếu với nhau, tôi chắc chắn sẽ không đòi giá cao như vậy đâu. Cuối cùng cô ấy vẫn không cãi lại được Khương Mộ Bạch. Cầm 11 đồng mà tay cô ấy run rẩy. Ngày hôm sau, cô ấy đến cổng nhà máy để bán cá. Chỉ là chưa kịp bày sạp xong, đã bị một khách quen đạp xe ngang qua nhận. Dạ, đồng chí, hôm nay cô đến đây bán cá à? Vâng, đúng rồi, hôm nay anh có muốn lấy thêm không? Đang có chương trình khuyến mãi đây. Mua một con cá lớn tặng một con cá khô, hay quá. 2 hôm trước tôi mua cá về, thịt cá vô cùng tươi ngon. Tôi muốn mua thêm một con nữa để đem biếu bác cả. Đang đi trên đường còn lo, không tìm thấy cô, không ngờ lại gặp ở đây. Anh ta chọn 3 con cá tươi nặng vừa phải, lại được Khương Mộ Bạch tặng thêm 4 con cá khô nhỏ. Lúc này mới xách đồ hài lòng rời đi. Cá chuẩn bị hôm nay khá nhiều, vốn dĩ tưởng rằng hôm nay sẽ không bán hết, không ngờ lúc sắp dọn hàng, cậu thanh niên đó lại dẫn một đám người tới. Các bác cái này đều đến để mua cá. Tôi còn chưa kịp vào cửa nhà bác thì đã bị các bác ấy nhìn thấy mấy con cá trên tay. Nghĩ bụng dù sao cũng là giúp cô đắt hàng, nên tôi dẫn họ qua đây luôn. Chẳng mấy chốc cái giỏ đã trống không. Khương Mộ Bạch còn chưa quen mấy con đường nhỏ ở đây, rẽ qua rẽ lại thế nào lại đi vào một con hẻm cụt. Định đổi đường khác thì phát hiện lối vào hẻm đã bị mấy gã ăn mặc lòe lẹt chặn lại. Trong đám người này có vẻ rất lưu manh. Em gái à, các anh đã đợi em lâu lắm rồi đấy. Cô nàng này không biết lấy đâu ra sự cảnh giác. Mỗi lần một mình đi bán cá, toàn đi đường lớn đông người qua lại, làm anh em ta khó khăn lắm mới đợi được cơ hội để ra tay. Khương Mộ Bạch từ phía sau lôi ra một món đồ chơi lớn, nở nụ cười hiền từ. Ô, muốn từng người lên một hay là lên cả thể? Ha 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 ha. Không ngờ con nhỏ này lại đanh đá thế. Nhưng chúng ta mà lên cùng lúc thì mày không chịu nổi đâu. Vốn dĩ định để các người chọn là muốn bị thương nhẹ, thương nặng hay là tàn phế một nửa. Nhưng giờ thì khỏi chọn đi. Phi, con nhỏ này còn khá cứng đấy, tao thích. Mấy tên lưu manh định trêu ghẹo thêm vài câu, nhưng không nói nhiều nữa mà lao thẳng tới. Tiểu Ngư Tinh không hề ngán, một chân đá văng hai đứa, một tay dùng sống của món đồ chơi vỗ mạnh vào mông một tên. Tiếng la hét lập tức vang lên thảm thiết. Từ lần đầu thấy mày, bọn tao đã điều tra kỹ rồi. Rõ một con giày rách chưa chồng mà đã có con. Chắc chắn là đã bị không biết bao nhiêu người chơi qua.
Chẳng qua cũng chỉ là loại giày rách người ta chơi chán rồi. Ở đây bày đặt giả bộ trinh tiết liệt nữ cái gì? Ba đứa bay mỗi đứa một bên giữ chặt nó lại cho tao. Nếu không phục vụ anh em ta sướng. Tất nhiên hôm nay đừng hòng lết ra khỏi đây. Khương Mộ Bạch đối với chuyện này vẫn thản nhiên, nhưng tay thì đã ngầm gia tăng lực đạo. Con nhỏ này khá nhỉ? Giữa ban ngày ban mặt mà dám cướp bóc bắt nạt người khác. Con coi ai ra gì không hả? Không phải đây là mỹ nhân nhỏ Bắc Hạt đó sao? Anh Thần nhanh lên. Là mỹ nhân nhỏ kia đánh người. À không đúng, là mỹ nhân nhỏ bị đám du côn trấn lột. Ánh mắt của Tiểu Ngư Tinh cũng rời sang người đàn ông đó. Gương mặt tuấn tú, ngũ quan đoan chính, đôi mắt phượng dài, sống mũi cao thẳng. Đúng là một công tử hào hoa phong nhã. Nếu không phải vì hoàn cảnh không phù hợp, Tiểu Ngư Tinh cũng muốn học theo đám du côn mà huýt sáo một tiếng. Lộ Bắc Thần đứng sau lưng Chu Chính, thu hết sự hỗn loạn trước mắt vào tầm mắt. Mê mơ là một người tạm coi là biết đánh đấm, xem ra không cần chúng ta giúp rồi. Mê mơ quả thực không cần, nhưng có thể phiền hai vị giúp một tay, đưa mấy tên du côn này đến cục thúc thúc được không? Tiểu Ngư Tinh lách qua anh ta, trước khi đi còn không quên lôi tên cầm đầu đám du côn theo, lôi một mạch đến cục thúc thúc gần nhất. Anh Thần, đồng chí mỹ nữ này đúng là vừa đẹp vừa hung dữ. Nhưng mà thân, thủ chắc cũng ngang ngửa vệ sĩ Ninh nhỉ? Chẳng biết hai người họ ai lợi hại hơn. Nghe thấy tên Ninh Viễn, khuấy miệng Lộ Bắc Thần giật giật. Cái tên vệ sĩ cứ ra khỏi cửa là lạc đường đó, tôi giữ hắn lại làm gì? Để thờ như linh vật chắc. Nhưng vệ sĩ Ninh ngoài khuyết điểm mù đường ra thì thân thủ và bản lĩnh đều là hạng nhất mà. Trong cục thúc thúc, Lộ Bắc Thần khoanh tay trước ngực, ngồi trên hàng ghế chờ. Còn Chu Chính thì đang cùng thúc thúc tường thuật lại cảnh tượng lúc đó. Có bọn họ làm chứng hành 6 lưu manh của đám du côn coi như đã bị định tội. Đồng chí à, vị đồng chí nam kia, cô có quen không? Nghe giọng không giống người địa phương, gương mặt đẹp trai thế này, không lẽ là ngôi sao nào sao? Nghe thấy lời này, Tiểu Ngư Tinh cũng nhìn về phía Lộ Bắc Thần. Mê mơ nhìn từ góc nghiêng, hình như hơi giống một người. Là giống ai nhỉ? Thế là trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, cô đi tới nhìn Lộ Bắc Thần. Chúng ta có phải đã từng gặp nhau ở đâu rồi không? Cách bắt chuyện kiểu này, từ nhỏ đến lớn anh đã nghe không biết bao nhiêu lần rồi. Tiểu Ngư Tinh vẫn không bỏ cuộc, đưa tay nâng cằm anh lên, xoay nghiêng mặt anh về phía mình. Góc độ này càng thấy quen hơn, giống ai nhỉ? Thấy hành động của cô, Chu Chính run lẩy bẩy đặt chén trà vừa nâng lên xuống lại chỗ cũ. Nữ đồng chí này đúng là chuyện gì cũng dám làm. Đó là thiếu gia nhà họ Lộ đấy. Ai cho phép cô chạm vào tôi? Anh Thần, vị mỹ nữ đồng chí này chắc chắn không phải cố ý đâu. Em nhớ ra chúng ta còn có việc nên phải đi trước đây. Vừa đẩy Lộ Bắc Thần ra cửa, vừa chịu đựng áp lực từ anh mà nhỏ giọng khuyên. Anh Thần khiêm tốn thôi, khiêm tốn chút. Sao? Cậu tưởng tôi sẽ làm ra chuyện gì sao? Anh là người thế nào? Chẳng lẽ anh không tự biết sao? Lần trước có kẻ không có mắt chạm vào áo anh một cái mà giờ vẫn còn nằm viện đấy. Đồng chí đừng sợ, anh Thần nhà tôi chỉ là tính khí hơi tệ thôi. Làm quen chút đi, tôi là Chu Chính, là tài xế. Vị kia là Lộ Bắc Thần. Anh Thần, chúng tôi sẽ ở đây vài ngày, lát nữa là phải về nhà khách rồi. Các anh đã giúp tôi, đây coi như là quà tạ lỗi. Anh nhận cái này thì chúng ta coi như xong nợ. Không cần đâu, cô cầm đồ về đi, chúng tôi không thiếu thứ gì cả. Chu Chính lái xe. Khương Mộ Bạch cũng chẳng quan tâm anh có nhận hay không, đem mấy con cá tươi cuối cùng trong giỏ cá đưa qua. Lộ Bắc Thần ngẩng đầu nhìn cô, ánh nắng nhạt chiếu lên gương mặt cô, càng khiến cô trông kiều diễm hơn. Như có ma xui quỷ khiến, anh đưa tay ra. Thêm, linh lực vốn đã cạn kiệt, lại đột nhiên có chút dao động vào lúc này. Chuyện này là sao? Tiểu Ngư Tinh sững sờ ngay tại chỗ. Đến khi cô kịp phản ứng lại, xe đã chạy đi rất xa. Vẫn là anh Thần có sức hút, lại là một cô nhóc mê mẩn rồi. Nhưng anh Thần à, anh cứ lạnh lùng xa cách như vậy thì cũng không được tốt lắm đâu. Chứ vừa trẻ tuổi, đẹp trai lại nhiều tiền như anh, giàu có vậy sao có thể độc thân mãi được chứ? Chu Chính, nếu cậu không cần cái lưỡi đó nữa thì tôi có thể giúp cậu đấy. Đều tại người đàn bà đó, nếu không vì chuyện đó xảy ra, sao mình lại bài xích sự tiếp xúc của phụ nữ đến vậy? Nghĩ đến đêm hôm đó, ánh mắt Lộ Bắc Thần càng thêm lạnh lẽo. Tiểu Ngư Tinh ngơ ngác vội vàng chạy về nhà. Vừa mở cửa ra, đã thấy một con chim đen to cao bằng nửa người. Rõ ràng là bị mắc kẹt không bay lên được. Ha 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 ha. Hóa ra là khách. Đã vào sân của Tiểu Ngư Tinh ta thì cứ ở lại vài ngày đi nhé. Con người này bị làm sao vậy? Khí tức này lại khiến mình cảm thấy sợ hãi. To quá, đây là điều tướng quân sao?
Chỉ là một con chim ngốc thôi. Các con đi ăn cơm trước đi. Mẹ đưa nó ra ngoài làm quen môi trường chút. Sẵn tiện nhặt ít cành khô cỏ dại làm tổ cho nó. Đôi mắt tròn xoe của con chim đen đảo một vòng. Cuối cùng vẫn không cam lòng mà đi theo cô ra ngoài. Lúc Tiểu Ngư Tinh nhặt cành khô, con chim đen cứ như đại ca đứng bên cạnh hóng mát, bất thình lình. Đôi mắt sắc lẹm của nó nhìn chằm chằm vào bụi cỏ. Hai con dã kê đột nhiên từ trong bụi lao sậy, bay toán loạn lên, nhưng chưa kịp vô cành mấy cái đã bị chim lớn tóm gọn. Ồ, lợi hại nha, hóa ra không phải là chim ngốc. Ha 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 ha. Không ngờ còn có một ổ trứng gà rừng. Đều là của ta hết. Lũ nhóc con, hôm nay điều tướng quân ta đây cho các ngươi thêm món. Điều tướng quân ngày đầu đến đã lập công lớn. Lúc về cũng ngẩng cao đầu, dáng vẻ rất oai phong. Trứng gà giữ lại cho nhà mình ăn. Hai con gà rừng mai mang lên thành phố đổi lấy tờ đại đoàn kết. Lo xong mấy việc này, Tiểu Ngư Tinh mới có thời gian suy nghĩ về chuyện ban ngày. Linh lực xuất hiện tình trạng dao động. Cô phát hiện chỉ khi chạm vào người đàn ông đó thì tình trạng này mới xảy ra. Cô lại xoa đầu đại bảo và nhị bảo đã ngủ say. Đến cả chú chim trong tổ là điều tướng quân cũng bị cô vuốt cho rụng cả mớ lông, nhưng linh lực trong cơ thể vẫn không hề thay đổi. Xem ra vấn đề thực sự nằm ở người tên Lộ Bắc Thần ban ngày rồi. Tiểu Ngư Tinh đã hiểu rõ ngọn ngành sự việc, chẳng đợi nổi đến sáng liền bước thẳng ra khỏi cửa phòng. Linh lực dạt dào, đừng nói là trời mưa. Có mưa rào cũng không ngăn nổi bước chân của ta. Tiểu Ngư Tinh tìm đến nhà khách thì đã là chuyện của 2 tiếng sau đó. Lúc này cô không những người ướt sũng mà còn chạy mất một chiếc giày. Vì bộ dạng cô quá thảm hại, nhân viên phục vụ cũng không hỏi han nhiều mà dẫn cô đến gõ cửa phòng Lộ Bắc Thần. Nếu anh ta thực sự giúp ta khôi phục linh lực thì mình nên thuyết phục thế nào để anh ấy giúp đây? Đang nghĩ ngợi thì cửa phòng được một người đàn ông trông vô cùng nho nhã mở ra. Muộn thế này rồi, cho hỏi có chuyện gì không? Nhân viên phục vụ bị nụ cười của anh ta làm đỏ mặt, ngượng ngùng lặp lại lời Tiểu Ngư Tinh vừa nói. Cô tìm Lộ Bắc Thần à? Anh ấy đang tắm, cô vào ghế ngồi đợi một lát nhé. Khi Tiểu Ngư Tinh bước vào phòng, người đàn ông còn chu đáo đóng cửa lại, tạo không gian riêng cho họ. Cô là ai? Chỉ mới chạm vào đầu ngón tay mà đã khiến linh lực của ta dao động. Nếu lao thẳng vào thì chẳng lẽ lỗ chân lông sẽ mở to? Toàn thân sảng khoái sao? Hóa ra là cô. Sao cô vào được đây? Nếu không nói rõ, đừng trách tôi không khách sáo. Lộ Bắc Thần đã nhận ra Tiểu Ngư Tinh, nhưng ngay sau đó đã dùng đồ chơi chĩa vào cô. Cái họng đen ngòm của món đồ chơi như thể sắp tiễn người ta đi. Tiểu Ngư Tinh sợ hãi lùi lại phía sau. Cô vốn là Tiểu Ngư Tinh tu luyện hơn 800 năm, lại phải nuôi con nhỏ ở thế giới loài người. Để chăm sóc các con, cô đã âm thầm lẻn vào phòng của người đàn ông đó. Chẳng ngờ khoảnh khắc sau đã bị họng đồ chơi đen ngòm chĩa thẳng vào giữa trán. Dù không biết đây là thứ gì, nhưng theo bản năng cô cảm thấy nó rất nguy hiểm. Hôm nay các anh đi vội quá. Tôi thấy mấy con cá đó vẫn chưa đủ để bày tỏ lòng biết ơn, nên tối nay mới tìm đến đây. Đến để bày tỏ lòng thành, mà trên tay lại chẳng có gì. Người này nhìn là biết mục đích không đơn giản. Đúng là có ý đồ xấu. Ngay lúc này, ngoài cửa vang lên một giọng nói nhỏ nhã. Thiếu gia yên tâm, vị tiểu thư này không mang theo vật nguy hiểm. Chết tiệt, Ninh Viễn không phải vì lạc đường quá lâu nên quên mằng não về rồi chứ. Sao lại dám để phụ nữ vào phòng tôi thế này? Anh cất đầu chơi đi. Khoanh tay trước ngực nhìn cô. Thấy ánh mắt đối phương thỉnh thoảng liếc về phía ngực mình, anh không khỏi cảm thấy hơi rùng mình. Người phụ nữ này không phải vì mê sắc đẹp mới đặc biệt tìm đến đây đấy chứ. Loại người như cô tôi gặp nhiều rồi. Anh tiến tới dồn Tiểu Ngư Tinh vào góc tường. Trước đó bảo thấy tôi quen mặt cũng là bốc phép phải không? Ban ngày bày đủ trò, đêm hôm khuya khoắt lại đến gặp tôi, làm bao nhiêu chuyện. Chẳng lẽ cô định yêu tôi từ cái nhìn đầu tiên à? Anh nói gì vậy? Tiểu Ngư Tinh ta đây mỹ nam nào mà chưa thấy? Sao có thể bị một con người mê hoặc được? Là một tiểu yêu quái hiểu biết sâu rộng. Tiểu Ngư Tinh vô cùng tự nhiên đặt tay lên lồng ngực anh. Chắc chắn là anh hiểu lầm tôi rồi. Lần này tôi đến chỉ để cảm ơn anh thôi. Khi hai người chạm vào nhau, nguồn linh lực bấy lâu mới bắt đầu hồi phục. Lộ Bắc Thần giật mình vì hành động của cô, lập tức lùi về sau một bước lớn. Cô gái này sao không biết xấu hổ vậy? Cũng chính lúc này anh mới nhận ra, một người vốn ghét người lạ đụng vào mình, vậy mà lại không hề bài xích cô.
Chẳng lẽ người phụ nữ này đối với mình lại đặc biệt? Đến thế sao? Cút ra ngoài, sau này nếu còn để tôi thấy cô. À, chưa đợi anh nói xong, Tiểu Ngư Tinh đã lộ ra vẻ mặt thất vọng. Ngày mai tôi lại đến tìm anh được không? Người phụ nữ này thật sự không biết xấu hổ sao? Mình đã quát mắng cô ta như vậy rồi, không được. Vậy tôi đi đây, có duyên gặp lại. Làm sao mà gặp lại được chứ? Ngày mai mình phải rời khỏi nơi này rồi. Chào buổi sáng Lộ thiếu. Chúng ta có lẽ phải ở lại đây thêm vài ngày. Xưởng trưởng Dương nghe nói anh tới đây. Hôm qua đã đặc biệt bắt tàu hỏa chạy đến đây rồi. Tính thời gian thì chắc sáng mai sẽ tới. Ngày hôm sau, Nhị Bảo vừa ngủ dậy đã thấy mẹ ngồi bệt dưới đất. Cậu bé tò mò đi tới nhìn dáng vẻ của mẹ mà suýt nữa giật cả mình. Mẹ ơi, mắt mẹ bị làm sao vậy? Mẹ là vì tối qua vui quá, vui đến nỗi cả đêm không ngủ được. Nếu mẹ đã vui như vậy thì Nhị Bảo sẽ nói cho mẹ biết một bí mật. Cậu bé ngập ngừng, cái thứ lấp lánh bị hỏng lần trước là do em trai dẫm nát đó ạ. Con có em trai từ khi nào thế? Mẹ không nhớ, là mình từng đẻ ra con cá nhỏ đao mà. Mặt Nhị Bảo đỏ bừng lên. Một lúc sau mới nói ra tên của Điều tướng quân. Khương Mộ Bạch run bần bật, cầm lấy cái đòn cánh bên cạnh rồi lao tới. Cái con chim ngốc này, ta không thèm nhận một con chim ngốc làm con trai đâu, lại còn là con chim ngốc làm hỏng viên ngọc trai lớn lấp lánh của ta nữa. Một trận gà bay chó chạy, sau đó Tiểu Ngư Tinh kiểm kê xong hàng hóa, liền lên xe bò xuất phát. Việc bán cá có thời gian vàng hạn chế. Mặc dù Tiểu Ngư Tinh rất muốn chạy ngay đến nhà khách một chuyến, nhưng cũng chỉ đành nén lại sự khao khát linh lực trong lòng, yên tâm ngồi bán cá cho đến khi chợ sáng kết thúc. Cô mới đeo cái gùi còn lại nửa gùi cá tươi đến nhà khách. Cô Khương đến sớm vậy. Mê mơ, người của tôi báo lại Lộ thiếu vẫn đang dùng bữa. Khương tiểu thư có muốn cùng tham gia không? Tôi cũng có thể sao? Vệ sĩ gật đầu, dẫn cô ấy vào trong, đợi anh ta đưa Khương Mộ Bạch vào trong phòng, mới quay người đi sắp xếp những việc còn lại. Bên ngoài anh ta là vệ sĩ của Lộ thiếu, nhưng thực chất lại là quản gia. Lúc lão gia tử còn dặn dò anh ta thay cháu trai tìm cháu dâu, anh ta luôn đôn đáo lo liệu. Giờ đây cuối cùng cũng thấy mầm mống tình cảm. Anh ta chắc chắn ủng hộ và kiểm duyệt. Ninh Viễn, lại đây đấm bóp vai cho tôi. Tiểu Ngư Tinh nghe xong mắt liền sáng rực. Một đôi tay mềm mại thon dài đặt lên vai anh. Lực tay có hơi nhẹ. Anh nhớ mày định lên tiếng thì cảm thấy một luồng khí lưu kỳ lạ xông lên vai. Không lâu sau đã khiến sự mệt mỏi của anh tan biến sạch sẽ. Cảm giác này quá đỗi thoải mái, khiến anh nhất thời quên cả việc lên tiếng từ chối. Cho đến khi một đôi tay chạm lên ngực anh, trượt dần về phía vạt áo. Anh đột ngột mở mắt, liền thấy ngay khuôn mặt tươi cười của Tiểu Ngư Tinh. Sao cô lại tới nữa rồi? Đánh không được, mắng không xong, cô nàng háo sắc này thật khó trị. Chẳng lẽ thật sự để cô ta cứ lờn vờn mãi? Nếu thế thì mặt mũi tôi để ở đâu? Bây giờ cảm thấy thế nào? Vai không còn đau nữa chứ? Kỹ thuật xoa bóp kim bài, mọi lứa tuổi đều mê. Không lừa già dối trẻ, hi hi. Tôi cảnh cáo cô, nếu lần sau. Chưa đợi anh nói xong, Tiểu Ngư Tinh đã ngồi xuống đối diện anh. Biết rồi, lần sau tới tôi sẽ báo trước. Đói quá đi, chúng ta cùng ăn cơm nhé. Người phụ nữ này rốt cuộc có hiểu tiếng người không? Anh đứng dậy xách cô ấy như xách gà con ra ngoài. Đi ra, bất kể cô là ai, sau này không được phép đến đây nữa. Một gương mặt tươi cười ghé sát vào mặt anh, thi triển mê hoặc thuật đến mức tối đa. Anh đẹp trai ơi, mình cùng ăn cơm đi. Ăn cơm xong rồi thì, hi hi. Đang cười nham nhở thì bị Lộ Bắc Thần lấy một bàn tay chặn ngay vào mặt. Cười trông gian xảo thế, đúng là đồ mê trai. Mau ra ngoài cho tôi. Tên này bị cái gì vậy? Sao không bị ảnh hưởng bởi pháp thuật của ta chứ? Anh, mê hoặc thuật của ta ngay cả lá cây cũng có thể biến thành vàng cơ mà. Một khắc sau, vệ sĩ Ninh bưng đĩa trái cây bước vào. Cô Khương về sớm vậy sao? Cứ tưởng là cô ấy có thể ở trong phòng của thiếu gia Lộ cầm cự thêm vài phút nữa chứ. Sau này bớt đưa mấy người phụ nữ lai lịch bất minh đến bên cạnh tôi. Tôi không quan tâm ông cụ đã nói gì với anh, nhưng tôi không thích cuộc sống bị người khác sắp đặt. Vâng, thưa thiếu gia Lộ. Nếu tiến độ của hai người họ chậm như vậy, liệu mình có nên nỗ lực thêm chút nữa không? Ý nghĩ này đã hoàn toàn tan biến sau khi thấy hoàn cảnh của Tiểu Ngư Tinh. Đợi Tiểu Ngư Tinh bán nốt chỗ cá còn lại và quay lại định thu thập linh lực, cô thấy thái độ của vệ sĩ Ninh đã quay ngoắt 180 độ. Cô Khương, hoàn cảnh của cô chúng tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Tôi thấy khoảng cách giữa cô và thiếu gia Lộ vẫn quá lớn. Vì lợi ích của chính mình, tốt nhất sau này cô đừng đến đây nữa. Đồng chí nữ này, anh Lộ của chúng tôi tuy từ nhỏ đã ưu tú hoàn mỹ, nhưng chưa bao giờ yêu đương gì cả.
Thế nên tâm hồn anh ấy cũng rất đơn thuần. Chuyện này tôi vẫn chưa nói với anh ấy. Sau này cô cũng đừng tìm anh ấy nữa. Ai thèm yêu đương với cái bình linh lực di động đó chứ. Ta chỉ cần hồi phục linh lực từ anh ta thôi, xong việc sẽ trả thù lao. Hậu Hĩnh, nếu anh ta vẫn ghét mình, cùng lắm thì bù đắp cho anh ta. Tôi nghĩ mình cần phải đính chính với các người một chút. Cô vừa nói vừa thi triển mê hoặc thuật lên hai người họ. Mọi người đều đang hiểu lầm về tôi rồi. Tôi không chỉ là người tốt, mà còn là một thanh niên nhiệt huyết, tích cực. Còn về mấy đứa nhỏ tuy là chúng không phải con anh ấy, nhưng mẹ của đứa nhỏ là của anh ấy không phải là được rồi sao? Chúng tôi đang tự do tìm hiểu nhau. Các người không những không được can thiệp mà còn phải ủng hộ mới đúng. Sau khi nói ra những lời sắc sảo này, sắc mặt cô ấy bỗng chốc trắng bệch. Tuy rằng cái giá hơi đắt, nhưng khi lời vừa dứt, biểu cảm của hai người đối diện từ ngơ ngác chuyển sang bừng tỉnh, cuối cùng là kiên định. Chúng tôi luôn ủng hộ cô, cảm động quá đi. Đây chính là một người mẹ kiên cường bất khuất, dùng sự nỗ lực của mình để khiến thiếu gia nhà giàu phải lòng mình. Thật là một câu chuyện cảm động. Mình chỉ mới ám, chỉ là mình có thể làm bạn với Lộ Bắc Thần thôi mà. Làm bạn thôi đấy. Hai người này có phải tưởng tượng hơi quá rồi không? Lúc này, Lộ Bắc Thần đang mặc bộ đồ thoải mái chuẩn bị ra ngoài. Thấy Chu Chính vừa định lên tiếng thì đã bị anh ta đẩy đến cạnh Tiểu Ngư Tinh. Anh Thần, chị dâu nhỏ hôm nay dọn hàng sớm thế, chắc chắn là có kế hoạch khác rồi. Anh đi cùng chị ấy đi, bồi đắp tình cảm chút. Đúng đó Thần thiếu, Mộ Bạch là một cô gái tốt, anh nhất định phải đối xử tốt với cô ấy. Cái quái gì thế này? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì mà hai người này như bị chúng bùa mê thuốc lú vậy? Cái gì mà phải đối xử tốt với cô ấy? Tôi với cô ấy chẳng có quan hệ gì, tốt cái nỗi gì? Chưa đợi Lộ Bắc Thần kịp định thần lại, Tiểu Ngư Tinh đã kéo anh ta chạy khỏi hiện trường. Mọi người ơi, bộ phim này mình cũng rất thích, nhưng vì những tập đầu lượt xem thấp quá nên mình không có động lực để làm tiếp. Bạn nào yêu thích thì cho mình xin một tương tác nhé. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ.